feel lonely by your side. In the middle of the night, I feel lonely by your side. In the middle of the light, I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get. So consume me. I feel lonely by your side. In the middle of the night, I feel lonely by your side. In the middle of the light, I'm standing in the dark. I'm listening to you, and all I feel is love. Aggressive vibes consuming me. I'm falling just for you. It's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get, it's all I get. So consume me.
turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the Rồi anh em nhá. horizon, turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This is what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the. Take me to the. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the jungle. Darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This is what I need to know. So take my hand and let our fears go. No words describe your savage life. Ooh, let's give it a go like our purpose shows. I wanna know who you are. This is what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Hello Tuấn Gà, hello Văn Đạt, hello Wadu, Yeah, take me to the. hello Cờ Nai, hello Gia Khánh Nguyễn nha. Đến hệ hãy lên, hello em, hello Thịt Phan, hello BJ, hello Mai Phúc, hello Hiếu Bùi. Nhạc hay quá, cho em xin với á. Anh toàn lúc stream anh cứ auto bật cái gaming music 24/7 livestream NCS là nó là livestream 24/7. Cứ bấm vào lúc nào nó cũng sẽ có nhạc. Nó là một cái buổi livestream kéo dài luôn. Vâng cho anh em ơi. Mai on sớm đấy nhá mẹ. Nay on hơi bị sớm đấy. Nói chứ hôm nay on sớm để nghỉ sớm anh ạ. Mai mẹ sáng sớm tôi phải dậy quần áo chỉnh tề đi ăn cưới. Đi ăn cưới tít tận Vĩnh Phúc. Đi từ sớm anh ạ. Ăn cưới ông anh ở bên ông anh họ mà thỉnh thoảng tôi hay kể với anh em là ông ý ngày trước toàn cho đồ ở bên Úc ấy. Ông ở Úc nhưng mà ông làm 2 đám cưới. Một đám cưới ở Nha Trang với một đám cưới ở Mê Linh Vĩnh Phúc của quê vợ. Thế là nhà tôi là nhà ngoại thân thiết là mai phải đi. Tôi lười lắm mẹ, nhưng mà mẹ tôi bắt phải đi. Bởi vì đợt trước cưới vợ chồng tôi ông ý cũng ở Úc ông về. Mai phải đi sớm anh ạ, mẹ 6:30 phải ở nhà đi. Thế xin phép anh em mà hôm nay chơi game vẫn chơi nhưng mà off sớm nhá. Tầm chắc 11:30 nghỉ thôi.
Chơi tầm 3 tiếng rưỡi nghỉ rồi. Stream tầm 3 tiếng rưỡi nghỉ rồi. Hello song thể nhá. Dài đéo xem phim à? Dài chúng mày làm kéo gì? Tao thấy vẫn thấy no chim xem phim ấy, mày dại làm gì? Elden Ring à? Ok anh em nhá. Nay hôi đen xe bị đứt ống ga, dắt bộ 3 km mới có tiệm sửa. Chủ nhật đéo đen đấy. May đá bóng banh gì không anh em? May có đá bóng hay gì không? Ok xong rồi. Ôi vào chơi game đi anh em ơi. Hôm nay chơi được nhiều, tôi muốn chơi được nhiều hơn. Ngồi nói chuyện thì mất thời gian. Hôm nay tập trung chơi game đi. Chơi đến giờ thì nghỉ rồi.
Mai phải dậy sớm, anh em thông cảm nhé. Thỉnh thoảng có việc, có công có việc thì mình cũng phải có trách nhiệm tí. Rồi vào game nhá. Bum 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 bum. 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 Ôi. Mẹ mai đi lười quá. Trời, anh em có biết không? Hà Nội mới chuyển gió, mới chuyển mùa, gió mùa đông bắc về, lạnh đéo chịu được. Mẹ rồi sáng dậy chỉ muốn nằm trong chăn ngủ thôi. Bắt đầu sáng nay là dậy đã thấy lạnh lạnh rồi, là biết là hôm nay bắt đầu trời lạnh rồi. Mẹ có khi Hà Nội năm nay Tết lại lạnh. Why do you flee? Witcher, come back! Tết năm nay khéo Hà Nội đón Tết lạnh sướng. Về cơ bản là 30 thì thức đón giao thừa, xong rồi cúng bái. Mùng 1 thì dậy muộn một tí, xong rồi sang nhà bố mẹ tôi, sang nhà bố mẹ đẻ chúc Tết, xong ăn cơm. Chiều dậy xong rồi đi về đi ngủ. Chiều dậy quần quần áo áo xong sang bên bố mẹ vợ. Đấy, mùng 2 thì cũng sang nhà bố mẹ tôi ăn cơm. Mùng 3 thì có thể là đón anh em bạn bè sang chúc Tết. Nhất là năm nay lại có quả tivi mới to vãi lình, mấy anh em ngồi xem phim uống rượu vang cũng hợp lý. Còn ngoài ra là ngủ, ngoài ra là đắp chăn ngủ anh em. Trời lạnh ngày ngủ sướng. Chào mừng anh em quay trở lại với ngày tiếp theo của The Witcher 3 Wild Hunt với DLC là Blood and Wine. Hôm nay chúng ta làm tiếp nhiệm vụ của Carol nhé. Tiếp cái nhiệm vụ này đi theo công nương. Mẹ tối om đéo nhìn gì à? Lại phải cắn cái này mới nhìn thấy. Bụng má đi đâu nhanh vậy? Mẹ tôi có thể xuống ngựa ngồi mẹ ấy không nhỉ? Được mà. Thế việc cho phải. Đấy, ngồi đi trời sáng cho nó đẹp. Tội đéo rồi đi buổi tối. Mẹ có khi phải bỏ cái reshape này đi. Reshape này buổi tối quá. Ban ngày thì đỡ được tí. Ban ngày nó nói chung là cái reshape này nó sẽ fix cái lỗi, không phải lỗi mà nó fix cái mà ánh sáng ban ngày nó chói quá, nó nịnh màu quá. Đây các bạn nhìn thấy bây giờ nó đỡ nịnh màu rồi. Màu đỡ nịnh mắt rồi. Nhưng mà buổi tối nó tối đéo chịu. Mẹ nó còn tối hơn cả mấy cái mốt ánh sáng đợt trước tôi cài nữa. Mà game thì phải có sáng có tối, dynamic weather đúng không? Mẹ tối quá. Tối vừa thôi. Witcher, we've a mission to complete. Ok, mẹ tao ở ngay sau mày We mà. must waste no more time. To the vineyard at once. To the vineyard at once. Captain de la Tour, we did not expect any visitors from the palace. How are affairs at court? Doubtless you've heard of the Beast of Beauclair. Well, we've our hands full. Especially since the rogue last attacked in the palace gardens. I trust Her Illustrious Highness was not harmed. Kind of you to ask, Master Fabricio. I am well. Your Grace? We were not Mặc warned. kín đáo thế này chả ai biết là công nương. Order the salon prepared at once. Tưởng có giờ That hơi giờ won't be hồn nào. necessary. As you can see, we Ôi, are mà not đeo hai here quả nhẫn on to an ụ official ấy visit. chắc là người ta nhìn vẫn biết đấy. Naturally. Might I ask then what has brought you to Castel Ravello? Điều gì đưa đến đây à? Điều tra. This is an inspection. We've got questions. You'll answer them. Oh, and who are you, sir, to speak to me this way? Ông đéo biết tôi This là ai is à? Geralt of Rivia, a witcher. He has come to Toussaint on my personal invitation. Sao? Im mồm chưa? Lão già. Which is to say... Which is to say, I expect you to treat him with the utmost respect. Sao? Of course, Your Grace. Did you hear that, Witcher? Fabricio will be delighted to answer your every question. Want to talk about Saint-Réal? I am at your service.
Có bị ăn trộm rượu gần đây không? Some of this wine might have been stolen. Just a suspicion we have, but any burglaries lately? Burglaries? Not to my knowledge. And a few days past I took stock of the inventory. All was accounted for. The barrels lie safely in the cellar, I assure you. Who hauls the barrels to the palace? We've our own garrison. Guards who have served here for years and would answer with their heads for the wine. We'll not get anywhere asking questions, I see. It's a waste of time. Your Grace? How am I to understand this? Master Fabricio, we have proof someone's gained access to Sonreal. Someone who should not have. Which means one of two things. Either you lie to our face, or you are an idiot who has had wine stolen from under his nose and not even realized it. In either case, you shall Bà này answer giọng for hay it. vậy. Silence! And listen. I shall inspect the barrels in person, thus giving you time to reflect. When I return, I expect to hear answers. Chết mẹ mày chưa? Remind me, Kiểu gì vẫn bị where phạt. is the Sonreal stored? In the main cellar, around the corner. I'll show you. I shall find it. Give me the key to the cellar and wait here. Oh, of course, Your Grace. Here it is. Come, Witcher. Cứ đứng đấy. Wine is sacred, nghĩa là What if rượu rất là linh Fabricio's thiêng. blackmailing the vampire? Tại sao lại để bị Consider ăn that. cắp vớ He vẩn như has thế? his flaws, but I would never suspect him of such a thing. Vậy He's là been đứa nào ăn very cắp rồi? loyal. He owes all he has to me. His father frittered away the family fortune. Chỉ để lại He cho người left con his trai một son bộ an bách khoa tri thức về rượu. encyclopedic knowledge of wine. Ồ, That is được. all. Đi lên từ bàn tay Fabricio trắng. lived as a beggar until I appointed him steward of Castel Ravello. Only then did he come into his own. Đây à? So where do we start? Let us see if all the barrels are present. Here's the inventory ledger. Đọc bảng tên ghi rượu. Vintner's log. Fermentation completed with no complications. Tapped above sediment line. Here it is. Barreling. Everything lines up at first glance. Neatly and thoroughly documented. Then we must follow our other lead. Benoit said the stain came from the 1269 vintage. Let's find it. 1269 à? Chắc chắn nó không ở đây rồi. Hervelous. I like it. Quite dry. An excellent wine. With good taste. Ôi vào đây tranh thủ lút trộm được mấy bình rượu. SS 1269 vintage. Think everyone and their mother's heard of this wine. Among the best in the world. Castel Ravello is Trong này chắc toàn famous. rượu ngon rồi. 1272. Fiorano. Dandelion's favorite. Adores it. Ah, yes. That sophisticated palate of his. Pomino 1273. Got Pomino over here. Lấy về chả uống. Mẹ còn ở trên nữa cơ. Đây rồi. Right here. 1269. What now? Let's see if any barrels are empty. Wanna Thùng open nào them? rỗng không For á? now, a knock will suffice. Gõ à? If you hear a hollow thud, we will have found what we seek. Gõ. Full. Đây. This one is full. Ê, chỉ còn chỗ này thôi. Cũng This đầy. one's full too.
Đây tiếp. Full. This one's full too. Thế bên này, còn lại bên này thôi. Full. Looks like all the barrels are full. Dead end, I'm afraid. Full they are. The question is, are they full of Sonreal? Đúng. Bà này thông minh vãi. Đủ We má shall thông open minh vãi them lìn. one by one. Bảo sao được làm công nương. Ready, we can start. Rồi làm nào? Gắn vòi vào thùng rượu. Gắn I vòi have a vào feeling thùng we'll rượu. find something awry. Ready. Step aside. Chắc cho bà ấy nếm thử. Nếm từng thùng một à? Thế mình đóng hết đi. Đấy. Tranh thủ cho bà ấy thử. So, Those hints of spice. Yên Distinct. tâm, còn tận This is Sonreal. 4 thùng nữa để thử cơ. Ô, vừa đắng vừa có kinh kinh. Bitter plonk. could have gone sour while aging. Impossible. This is not wine. This Ngay is cái thùng thứ contaminated hai. refuse that should never have made it into a barrel. The fact that it did was no accident. Cố I'm ý. sure. Master Fabricio, let's see what he has to say about it. Ôi, Master Fabricio, I am very disappointed. But, Your Grace, I... You are a step away from losing your head. Speak the truth and you might yet keep it. I admit it. I sold a barrel of Sonreal. I beg you to forgive me. Why did you do it? I couldn't resist. đi The mẹ sum mày. they offered, it was Thưa công nương, enormous. thần đã có thanh kiếm ở ngay trên vai rồi. In. Công nương chỉ cần nói với một phát Is thôi. what I provide not enough? Đi cụ mà lão già. I wished to buy back my family's Tham estate. lam, For ngu here, dốt. nothing is truly mine. I've a roof over my head, ample food to eat, but what is a nobleman without land of his own? I shall tell you everything if you agree to show me mercy. Really thought nobody'd find out. I was a fool, very foolish. I beg you, Your Grace, you must forgive me. Who'd you sell the wine to? A few weeks past at the pheasantry, a rich nobleman approached me. He called himself a diplomat, well connected at court. He suggested we embark on an enterprise. Some of his clients had offered dizzying sums for even a drop of Sonreal. He was to serve as intermediary. This man's name. He never revealed it. He was tall, Cao, tóc đen và black-haired, nói bằng nói giọng nước spoke ngoài. with a foreign lilt. Xin cha, He vãi claimed lìn. to hail from Sintra. I've no Cintrin aristocrat at court. Wine itself. How'd you hand it over? We met under the cover of darkness in the ruins of Fort Astre. A dozen or so men came to collect. Armed men. The kind that stink of trouble. I had hauled the barrel there. They transferred it to their cart, and we went our separate ways. That's it? That the last you ever saw of them? That is to say, a few days passed. A messenger arrived. He said they wished to buy another barrel and, well, I've prepared it, have it ready to deliver. That's enough. Know all we need to know. Your Grace, I beg your forgiveness. Lấy đầu luôn.
Get out of my sight. Captain, have your men take Master Fabrizio to the dungeon. Chốt mẹ vào cục. He must answer for his crime. Từ một High thằng treason mẹ charge. bần nông ăn xin. What now, Được cho Witcher? nhà, cho cửa, cho chỗ ở đàng hoàng. We set a trap. Phục vụ Need to những catch gì the mà wine mình thieves. Sentry có and kiến Noble thức. could be our Lấy kiến blackmailer. thức để phục vụ. Next, transport. Ít mẹ I'll dám take nhận it to tiền Fort ngoài lao thật. Astra. Damien and his soldiers will cover me. For once, I agree with you. We will do as you say. Let me know when you are ready. Luôn chứ còn gì nữa. See no reason to wait. Let's get going. We will set out now. Position ourselves before you arrive. You take the cart and meet us there. Fine. When the handoff begins, watch for my signal. Relax. Now we wait. Our favorite vintner. It's not him. Mày. Xử bọn này thôi anh em. Anh ạ. Thì phải thùng rượu như kiểu thùng xăng ấy mẹ. Tôi cứ tưởng là nó cháy kệ mẹ nó. Tôi bỏ qua chứ tôi nhìn thấy mà. Biết thế né mẹ ra. Các bạn đang mẹ chém xoáy sướng. Không muốn ngắt nhịp. Anh em nhìn chém xuống vãi đái rồi. Mẹ đông đứa này chém càng sướng. Đấy. Ăn liên tội mẹ. Unlimited mẹ chém xoáy. Uầy. Uầy. Is it just me, or did we agree you'd wait for my signal? That was the plan, but Great shot. Was a Good plan. thing you reacted. Can't say how that would have ended otherwise. at your service. It was a good fight. We managed to capture one of the scoundrels. Let's Wow. ask him a few questions. Come on. Đấy, em thấy trời tối tối không? Tối vãi A chưởng. moment. I was wrong about you. À thế à? Ai,
Chúng ta chỉ làm việc phải làm thôi. Điều đó là quan trọng nhất. Trả lời theo kiểu chính chức lạnh lùng. Don't need to like each other. Just gotta do our jobs. Thấy chưa? If that's how you wish to treat it. Tôi cũng At không có any mong rate, muốn là thông I đít see ông the hay effort nào you cả. put Chúng ta cũng forth. không cần phải thích nhau. And I appreciate it. Tôi sẽ cố gắng làm công Let việc us của go mình to tốt her để grace. lấy tiền. She awaits Ông nearby. cũng vậy. Chúng ta không cần phải thích nhau làm gì. Not at all surprised. Expected she'd want to oversee this personally. The master's eye fattens the calf. You're beginning to understand that, I see. This prisoner of yours, bring him to me. We must ask him some questions. Mắt tối om anh em ạ. Ép nhìn gì? Cái mốt. Thái bị bắn phát vào vai à? Captain, do the honors. To vậy, đồ đấy. Who sent you? Ai His cho name mày is đến đây? Dog. They say he plowed your mother. Láo. Once again, who sent you? Your nun's lover. They call him. Nào. Wait. He doesn't wish to speak. He needn't. I can think of several other ways he can be helpful. I'm certain the Witcher will need bait to lure the beast of Beauclair. What? Tra tấn. Sure can. Fresh out. In that case, he is all yours. Captain, have your men find me a strong rope. Kind that won't snap when we hang this fellow from a tree. Rope? Yep. Live bait. Great for monsters, provided they catch the scent of its blood. But I'll see to that. What? No. Crikey, no! Don't let him! Stop screaming. Save your strength. Got a long night ahead of you. No! Don't let him! I'll talk! Thế à? Nhanh thế. Barrels. Where were you gonna take them? I don't know. À thế à? Captain, need that rope after all. I truly don't know. Hornet's the leader, only he ever knew where to go. But he lies over there, dead. That one. The first barrel went to a warehouse at the port. But where this one was bound, I don't know. I speak true. You must believe me. Who hired you? He'll kill me. Ought to be Mày worried không nói about thì mày me cũng chết right thôi. now. Who is he? Go on, man. Spit it out. The Cintrian. That is what they call him. Người xin cha. I've never seen him, but I know he mustered the men for this caper. That's what they said, that we were working for the Cintrian. I don't know anything else. I swear it. Take him away. Throw him in the dungeon. He shall await trial there. Captain, we ride to town. Gather your men and seek out the Cintrian. Someone else must have seen him, must know of him. Yes, Your Grace. I'll report to the palace as soon as I learn anything. I shan't return to the palace. Our mission has not yet ended. Bà này đi The cùng Witcher luôn and I mà. will await you at the guard post near the port. Mẹ chất vãi. DLC lữ quyền đúng không? Let's go to town. Hello no chim nhá. Mẹ lại ngủ gật. Cái lão này già rồi. Suốt ngày It's ngủ gật. late. Realize he'll come. There's something I'd like to know. Công nhận anh em How nãy can đề you cập be đến so quả mông. damned calm? Mẩy thật. Side effect of my Nay mà đéo mutations. mẹ rồ We mang được tiếc Witchers thật. rarely get the jitters. What if something has happened to him? Không chuyện gì đâu. Captain seems like a man who can take care of himself. Perhaps he can, but this Cintrian appears to be no common bandit. He managed to steal ducal wine from under my guardsman's noses. We only learned of it through a fortunate coincidence. And it was he who specified the victims for the vampire. One must be exceptionally confident to blackmail such a monster. Kẻ trung gian à?
Sooner or later, everyone slips up. Centurion stole the San Real. That was his mistake. Yet if we had not happened on the wine stain... You're right. We got lucky. Even so, still can't be sure he's behind the kidnapping, the blackmail. Need to find the Centurion, whether or not he's responsible for the murders. Even if none of it's his doing, he could still know our blackmailer's identity. Besides, it's one thing to know who ordered the killings. Other thing entirely, and just as important, is why they... Someone's coming. Đấy, bảo rồi mà. Captain, why so long? We expected you hours ago. This Centurion does not work alone. We are fighting an organization, not one man. Bandits attacked us, not a small force either. One of my boys has a broken arm, another a shattered knee, lamed for life. And the word on the street is there's a hefty bounty on your head, Geralt. Đi mẹ, thằng nào nhỉ? Don't care. Down to business. You learn anything? I will start at the beginning. The port warehouse where the wine was delivered. We identified it, then learned who had hired it out. This proved to be a beggar, a stand-in. We found him. He admitted all. A man had paid him to sign the lease, a man he met while begging outside the pheasantry. There, fate lent us a hand. A waitress recalled spilling wine on a nobleman who spoke with a Centurion accent. What did he look like? Her description was not helpful. Handsome, Đẹp trai, ăn mặc well-dressed, đẹp, with a có beard. râu. No distinguishing marks. This could be anyone. But she remembered his female companion very well, as she recognized her. Thế là ai? On the Centurion's arm was Cecilia Bellant. The singer? I've heard of her. She's said to be gifted, fairy. The same. We went to her home immediately. Cecilia was not there, but we questioned her servants. A chambermaid claimed Cecilia is to meet a Centurion gentleman tonight. She'd invited him to a reception mounted by the Mandragora. Là cái gì? The Mandragora. What's that? A club, an affiliation of local artists. Painters, sculptors, troubadours and dancers. Never heard of it. They exude mystique, consciously, I think. Behaving like an exclusive cabal. Artistic elites. Every now and again they mount soirees. Only wealthy patrons are invited. All arrive in elaborate masks, then drink and flirt. Ok, đó bữa tiệc. Gotta nab the Centurion. Seems we have to go to that get-together. You read my mind, Witcher. I shall gather my men, surround the establishment. Not a mouse will squeeze through. Out of the question. If the Centurion truly does have men about the city, he will find out and escape once again. Duchess is right. Need to be careful. Best go there, blend in with the crowd. Precisely what we shall do. We, Your Grace. Bà này lại đòi đi tiếp. Geralt and I. In that sort of company, the Witcher could use my help. Where's the event gonna be held? The Mandragora always assembles at the Dinh same thự place. trên đồi A Hauteville. residence in Oatville. It's a Hauteville. very distinguished district. Làm nào có giấy you mời. must don appropriate attire. Then meet me in Oatville in Mount Nhưng mà làm thế nào để được mời? Chỉ có giới mà nghệ sĩ mới được mời mà. Phụ nữ mà không bao giờ hiểu được. Họ luôn muốn họ luôn họ muốn gì là họ sẽ đạt được có. Công lương đây muốn đi cùng thì thôi. Chúng ta sẽ để công lương đi cùng. Công lương muốn làm những việc khác thì chúng ta cũng có thể phục vụ được công lương. Đi cả tối thế nhở? Mặc bộ quần áo mà Anna cho là phù hợp. Nhưng mà lần này chúng ta làm gì có romance đâu. Làm theo công nương nhưng mà đâu có được gì đâu. Đâu có lấy lòng được công nương đâu. Mẹ có nhất thiết phải mặc quần áo không? À mà không, chúng ta phải trà trộn mà. Yes. Nhiệm vụ là thế mà, chúng ta phải trà trộn các bạn. Không nghe công nương cũng dở. Chỗ nào gần hơn nhỉ? Chỗ này à? Đây.
Mình sẽ... Cái gì ấy? Ở đây có nhiệm vụ liên quan đến Knight for Hire. Tuyển chọn hiệp sĩ. Em không hiểu sao có vài ông nói không có tóc là khuyết tật bẩm sinh. Là sao? Sao lại nói người ta thế? Sao lại thế? Tôi chỉ thấy mấy ông đầu chọc cho buồn cười chứ còn chả bao giờ tôi nói là khuyết tật hay cái gì cả. Cơ địa mỗi người mỗi khác mà anh em. Nó do máu kiểu như khổ vậy. Nói chung là miệng lưỡi thế gian thì đéo tránh được đâu anh em. Bây giờ đi shopping nha anh em nhá. Trước vừa đánh bạc với mẹ thằng ấy xong thua bét xe nhè mẹ. Nào cho tao mua quần áo nào. Mặc thế nào cho nó hợp lý nhỉ? Elegant Bill Clare Doublet. Elegant Couture Doublet. Bill Clare đi. Bill Clare nhá. Theo phong cách Bill Clare. Vẫn phải đeo mặt nạ tổ sư. Bill Clare. Bill Clare. Không cần găng tay. Ever. Ok. Ukulele. Rồi. Trông cũng được đấy. Anh mình trông cũng ra gì đấy anh em ạ. Trông cũng Lady Killer phết. Pussy Destroyer hiểu không? Được không? Cưỡi ngựa xem hoa không anh em? À quên, tôi chưa thay cái cham nhỉ. Tôi đang để cái gì đấy? Lực phép Igni kháng bỏng. Mẹ bảo sao phế thế. Chờ tí tôi đổi. Bây giờ tôi đổi cái gì liên quan đến art đi. Đang cần art. Art bắn phải mạnh. Thật mạnh. Độc tố. Giáp. Sinh lực. Lực tấn công. Igni. Tháp tường chém. Erden. Quái vật cổ đại. Hồi máu. Cái này tăng hồi máu à. Kháng bỏng. Lực phép. Quái vật cổ đại. Quen. Quái vật cổ đại. Quái vật xác. Kháng chảy máu. Axi. Quái vật lai. Còn đúng cái ở dưới này đâu. Nice tune. Hoàng tử Bạch Mã đây. Công nương đâu rồi? Late. Why does that not surprise me? Ui, đẹp vãi. Đèn lồng thả lên trời. Thật là lãng mạn. Nhưng mà mỗi tội hơi bấc. Đi về cái game này cơ bản nó đã nhiều lỗi rồi. Sang bản next gen mẹ nó còn lỗi nhiều thứ thêm hết nhở. Wow. À chết mẹ, tôi chưa đeo mặt nạ. Địt. Well. I did not expect you to have such a sense of style. Tôi chưa đeo mặt nạ anh em ơi. Not all bad. Nothing like a budding artist, of course, but just one other detail. Here, put it on. A mask. Ồ may quá. All who attend the Mandragora soiree wear them. If you have one on. Oh yeah, đồng bộ no luôn. masks May will quá. May quá. Ui. Công nương tâm lý làm sao. Đúng là mẹ crush quốc dân.
Thôi đừng có hỏi những câu ngu Let's xuẩn go. như kiểu tại Sorry, sao họ đeo started. mặt nạ. Đừng có hỏi những câu như thế. Wise of you to hide your weapons. They'd not have let us in otherwise, that's certain. How do we find the Synthrian? Have you a plan? Key is not to spook him. Need to ask after his partner, Cecilia, first. Less likely to raise suspicions. Soon as we find her, we find him. Right. Right you are. We must proceed with caution. Come, it's our turn. Nhưng mà không được mời thì làm sao vào được? Madame, Monsieur, an extraordinary pleasure to welcome you to the Mandragora's soiree. Okay. Tonight, I particularly recommend you direct your attention to the performances prepared by artists of our community. Biểu diễn gì? Tell us about these performances. This evening, the Mandragora has the honor to present 3 superb displays of artistry. The first was a concert by Cecilia buổi hòa nhạc của con a singer Cecilia whose này. voice, were it stone, would surely be a diamond. Sadly, Mademoiselle Cecilia has sung. Thằng này anh em có thấy thằng này giống mấy nhân vật của The Sims không? Luckily, you Giống are in vãi. time to see the great Mấy game online thời trang a ấy. master Cái of thằng hôn này visual này. illusions, come to us Đấy, from nhìn far giống vãi. off Afir. Visual à? illusions. Interesting. And the third artist? The third and fourth, Cặp for sinh they are đôi. a duo, are the Tuven brothers, presenting their newest pantomime. Tình câm. Ok. Chuẩn bị có bonus được xem đủ các thể We loại. were really hoping to meet Cecilia Bellant. You are admirers, I surmise. I'm certain you will have ample opportunity to converse with her. It cannot be easy to identify anyone in this crowd. Perhaps you could help us find her. I don't know where she is now, but I can give you a clue. Let's hear it. Seek the Kaveri Hoa orchid. lan Koviri. Meaning? Cecilia wears one in her hair. You shall recognize her easily by Tìm the được con orchid. nào mà đeo cái cài bông ở trên đầu. Well, well. Dandelion's always complaining about artists being poor as temple mice. Má nàng ta mặc cái váy đẹp The quá anh em. residence Khớp với belongs bộ to hồi none. vẽ lìn. They are Tôi guests đéo hiểu here. tại sao DLC đéo cho chúng ta lại cặp bồ với bà này. Woman in the black dress. There, on the Cứ back. gặp gái đẹp là auto Got fan. her. À đây rồi, Oriana. Mask? It would be Oriana. pointless. All would know her anyway. Koviri Orchid. Let's look for it. If we find Cecilia, we'll find the Synthrian. Bây giờ mới được diện kiến Oriana đây. Đã lâu lắm rồi chúng tôi mới gặp lại nhau. Tìm một phụ nữ cài hoa lan Koviri trên tóc. Go on, Geralt, be bold. Show us the artist in you. The paint balls. Cast Ném them at quả the bóng canvas. sơn vào tấm vải bạt à? À ok. Good folk, yet another soul longing to express its creative side. Bây giờ ném vào cái gì? Well, Ném bóng sơn để thể hiện tài năng nghệ thuật ẩn giấu trong bạn. Mẹ seriously? Ném bóng sơn nhưng ném vào đâu? Ném vào đâu? Ném vào bạt à? À kiểu như là vẽ nghệ thuật đấy à? The sky would too sound or a deeply internalized fear of Requires great precision. it's obvious. It represents transgression in its purest form. Should you tire of these hues, drop them in the pail and grab a different one. That green, lush and verdant as a field of vines. To vines and to wine! yes. Good to see you. Hết mẹ ơi. And grab a different Lấy ở đâu nữa? requires Hết rồi. precision.
Lấy ở đâu nữa? Hết rồi mà. Vẫn còn. Drop them in the pail and grab a different one. Thôi tôi chỉ vẽ được đến đây thôi. Loạn xạ, bắn loạn xạ lên. Đủ các loại màu. Allow the environment to ponder. My appraisal? The painting depicts spiritual dualism, the continual battle between good and evil, and defiance. Cái gì đây? Absinthe. Uống rượu à? Preferred hooch of artists. Careful. It packs a pretty powerful punch. I've built up a pretty powerful resistance. Vãi cả khá tốt ạ. Khá tốt xong mẹ choáng váng luôn mà. Need I remind you that neither did we. Blah, blah, blah. Avant-garde, schmeffant-garde. It's... Do take care, Witcher. Trong này có cái gì mà nó lại khoanh vùng ở đây? Pretentious. Blah, blah, blah. Avant-garde, schmeffant-garde. It's all about two things. Trong này có cái gì Pretentious. mà nó lại đánh dấu ở đây? Look at the mage. I believe Ui, nhìn anh em nhìn này. Thảm thần này. Let's see. Ui, As you've made no effort đây là to siếc công. understand. It's a Hề metaphor for the constant siếc struggle for power kịch and kịch công. Siếc công. what else would they think of? If they can't agree, Nhưng mà Ah, kéo mình cũng giả vờ luôn. Hay chưa? Siêu chưa? the man is a true artist. Impressive. Đồng bộ với nhau hơi bị kịch tính. Ở đây mình làm cái đéo gì nhỉ? Chả hiểu trong này làm cái gì ở đây nhỉ? Look, lanterns. They say releasing them brings Let's give good it a luck. try. Bây giờ thả đèn đi. Never suspected you believed Đấy. in such things. Mẹ tiệc ở ngoài trời mà mưa to thế này. Tìm một người phụ nữ cài hoa. Sugar cookie. Mẹ toàn đội mũ này, ai mà biết là ai. Tổ sư toàn đội mũ ạ. Ui, ông này làm cái gì ảo diệu ấy. Kinh ngoại. Ảo thuật ra anh em. Phụ nữ toàn là đội mũ ấy, làm sao mà biết ở đâu nhỉ? as for that stipend, I'm sure you understand. There are... We are busy. We are busy. She ought to be in It's one an of the outrage. alcoves. Cecilia never performed tonight. Có lối lên tầng không nhỉ? Nãy Oriana nó ở trên tầng mà đúng không? Nhớ tai nhỉ? Đây lúc anh mình thấy nó ở trên tầng này, làm thế nào lên trên tầng này? Quá rồi. What's that? Ui, mẹ lút trộm được cả đồ ở đây à? Ở đằng sau này có cái cửa ấy, cái gì này? Trên này này. Please go.
Không có gì trong này đâu công nương ơi. Aren't they even? Because the right cup seems somewhat higher to me. It's fine. Relax. Cài hoa trên tóc. Trong các hốc tường. Nó bảo trong các hốc tường. Sẽ trong các hốc tường là nhá. Để xem sắc đẹp của Cecilia có xinh không. Ui, Do not disturb. Titanic, Titanic anh em ạ, Titanic. It's the right flower. Of course it is. A Kaviri orchid lends just the right contrast to her complexion. Need to talk to your model. It'll only take a minute. To me? Lie still. You may speak, but for love's sake, do not move. Wow. Impressive portrait. I know the style, the stroke. This is Dorian Velez. The gracious lady has heard of me? I've heard Anna Henrietta Úi giời ơi. herself wished Công you to nương là paint her muốn portrait thằng này once. vẽ cho một bức. At one point, the palace chamberlain even wrote to me, but alas, ultimately refused my terms. Điều kiện là gì? What was the matter? Điều kiện là gì mà không ấy? When he learned I only ever paint nudes, À. he severed all contact. He said he would not dare Sợ không offend dám her vẽ công nương illustrious khỏa highness thân. with such a proposition. I've always longed to paint her such a shame. What an art piece it will I be. think you may still Ui, get được vẽ your công nương khỏa thân chance. là đi lại có thể cho Carol vẽ được không? Anh em thấy tôi vẽ, anh em thấy tài năng nghệ thuật tôi thể hiện vừa nãy chưa? Mẹ, anh em nghĩ là tôi có xứng đáng thay thế được cái thằng chó rẻ này để vẽ công nương khỏa thân không? Đi bẹ. Tại sao lại là cái thằng dở hơi, dở We hồn ở came đâu? here to meet you, specifically. To meet Vãi me? đái ạ. But why? Centurion Noble you came here with. Wanted to ask you about him. Centurion Noble. Ah, you must think I'm Cecilia. Thế không phải cô à? Orchid confused me. I told you not to move. As she concluded her performance, Cecilia tossed the flower Hiểu into ra the phòng nha. crowd. I caught it, but I did see the nobleman. Really like to talk to him. What did he look like? Like many here, tall, Cao, dark, mặc đồ đen, đeo mặt nạ. masked. Trời ơi, Know where he might be now? He gave Cecilia a small gift. một chiếc hộp hình trái tim. Sau đó cùng nhau đi về phía dãy bàn giải khát. Chắc là đang uống rượu ở đấy. Excuse me, madame, monsieur, I cannot work like this. I You cannot must work leave like this. now. Ôi vẽ đẹp thật. Nhưng mà làm sao đẹp bằng tôi vẽ công nương còn đẹp nữa. Thế các ông luôn. Ui, đây là màn ảo thuật à? Đi trên không. Thằng kia ngồi thảm trên không, nhưng cái thằng vừa rồi nó còn đi trên không. Someone left their loot behind. Đàn Smell luyết. like dandelions. Đàn luyết. Scratched. Someone beat Thư tình. Letter penned on a napkin. Laura, đéo phải rồi. Look, Oh, my amour, my sunbeam flittering across the firmament of my life. Cái bức này như ở nhà tôi có mà. The First Steps of Matilda. Bức này là gì? Vẽ nghệ thuật này khó hiểu quá. The Birth of Ludovic. hit a fist tag. Ai à? Its way of numbing Mẹ your chơi đồ ngồi existential góc này chơi à? I do not even wish to comment. Empty heart-shaped Đây rồi. box. Cecilia must have Nha, been lấy cái gì ở bên trong xong để lại cái hộp rồi. Held a flask of perfume. À thế à? Gift Chọn from nước the hoa. Centurion, I imagine. Đây đây có Scent still mùi luôn hangs rồi. in the air. Let's follow it. Mùi rất gợi dục anh em. Kiểu phong cách concept của một cặp gọi là như kiểu tình nhân đang dụ dỗ nhau, mơn trớn nhau. Mẹ chui vào bụi chuối à? Không phải.
He'll definitely help. Don't Đây đây, worry, trong này đúng cái chỗ mình vừa vào I'll vừa nãy luôn. Cặp gian phu dâm phụ trong này. Lại cái As thằng I chó này. said, only Mandragora artists allowed. Nothing I can do. Bây giờ làm nhau rồi. AC à? We must consider what to Để do. tôi làm AC cho. I'd recognize that voice anywhere. Thôi bỏ mẹ, fan hâm mộ của công nương rồi. You must be mistaking me for someone else. I served 15 years in the palace. Your Grace, I'd not mistake you for anyone. Mày là ai? Not so loud. We are here incognito, on state business. Yes, Your Grace. How may I serve? Sao nó đang phục vụ triều đình mà nó lại phục vụ ở bữa tiệc thế này? I hope we can count on your discretion. Of course. I shall be silent as the grave. Looking for Cecilia Bellant. Seen her? She's in her dressing room, where she went with a nobleman. They clearly were drawn to each other. Có tình ý với What nhau. did the man look like? Tall, Cao vai rộng, broad-shouldered, một bộ râu đen ló ra black phía dưới beard mặt peeping nạ. out from under Nói giọng his nước ngoài, mask, hơi and lè he nhè. spoke with a foreign accent, a drawl of sorts. That must be him. We must get to the dressing room, quickly. Yes, Your Grace. I'll take you. No, stay here. Anyone tries to flee, you stop them. Understood. Ok, vào việc thôi anh em. Quickly, upstairs. Phòng nào? That must be Cecilia. No pulse. We're too late. He slit her throat. The brute. Didn't go out the door. Guard would have noticed. Might still be somewhere here. You must find him before he harms another. I shall alert Oriana at once. She should bring her soirée to a close. Shouldn't split up. Geralt, I will be fine. Go after that rogue. I shall fetch help. Khổ vãi. Gạ kèo con gái nhà người ta, gạ tình, xong rồi mẹ giết người ta bằng cách rất tàn nhẫn. Thằng mẹ chó đẻ. Bloody handprint. It's his. Killed her, and went out on the balcony. Ra ngoài ban công đúng không? Tore down the door. Made a platform. Clever. Must be pretty strong, too. Broke the flower pot when Làm moving một the chậu door. di chuyển. Then stepped in the Chắc là trèo soil. vào đây xong dẫm mẹ vào cái chậu. Footprints. Made by soiled boots. Must have climbed this ladder. Could still be here. Need to stay alert. Gương vỡ. Điểm chẳng lành. Smashed mirror. Someone crashed into it hard and sank to the floor. Blood stains. Links of a snapped chain. Jewel must have been on it. Links of a snapped chain. Jewel must have been on it. Precious stone. Bloody fingerprint on it. Thief came for this. Must have. Tiny chain links next to it. From a snapped necklace? Seems there was a struggle. Jewelry box. Lock's busted. Picked open, probably. Blood on the window frame. Someone climb out? Fall out? Sconce is bent. Smeared with blood. Someone try to grab it?
Looks valuable, but it's not what he came for. Empty inkwell, knocked over, turned toward the room. Hunting knife, richly ornamented. Used during the fight, probably. Jewel was in the box, it seems. Centurion tried to steal it, but someone got in his way. They fought, struggled, that's clear. Ended with one of them flying out the window. Fall had to have killed them. Jewel's still here, though, so our Centurion must have been the flyer. So, this is the tracker. A witcher, yes? Vâng, em Indeed, ạ, là this em is ạ. him. We found the body together. Then he set off in pursuit of the killer. And ended up here, but I've only found evidence of a fight. Seems the Centurions killed his last. Finally failed this time. Shame it happened too late for Cecilia. Poor girl. Always told her she chose her males badly. But I would never have suspected she could arrive with a murderer. I'll alert the staff. Have them see to her body at once. Meanwhile, we should sit. I will tell you everything in full detail. Ok. Khiếp, bà này quả dây sáng thế. Chiếu được cả ánh đèn luôn, thấy được cả ánh đèn luôn. I caught him red-handed, attempting to burgle, rifling through my possessions. What did you do? Summon the guards? There was no time. I feared he'd escape, refused to give him the chance. He stood with his back to me, so I attacked. He struck his head on a picture frame as we struggled. He was bleeding, dazed, and then he drew a knife. Everything happened very quickly then. I knocked the weapon out of his hand and pushed him hard. He Fell out of the window. Just so. Claimed the man was trying to rob you when you walked into the room? Yes. He stood over my dressing table, pouring through my jewelry. Mm-hmm. After this is my guess. Picked it up while searching. Why, that's the heart of Toussaint. Oriana, how did you ever come to have it? I bought it many years ago from a young woman. Jewel seems important. Why? The heart is an heirloom. It belonged to my family for years. Then it disappeared. I didn't think we would ever recover it. Seems someone is very determined to find it. The thief left his tool bag behind. Found this drawing inside it. Look. Đúng mẹ cái viên đấy luôn rồi. The heart of Toussaint. Representation's pretty faithful. Centurion must have been on a job. Got very clear instructions what to look for. So it is not him we seek, but his employer. Is this the only evidence we found? Also happened on the weapon he attacked Oriana with. Hunting knife. Used to skin game. Got an emblem on its hilt. This crest is used by the lords of Duntine. The present master of the castle is a passionate hunter. Có hình con lợn. Our next lead, perhaps. Duntine. Remember the place. Abandoned ruin just a few years ago. More recently, the family's last heir, Roderick, returned to his ancestral seat and restored the castle. Know any more about this Roderick? His grandfather was an advisor to Queen Ademarta. The family received those lands as a grant for his service. Roderick is quite the recluse. He avoids society, preferring the company of a small team of knights, though the latter term is imprecise, as they seem more akin to vandals with crests on their shields. Oriana, everything we discussed here, hope you'll keep it to yourself. Counting on it, in fact. Word gets out he, failed in his attempt to steal the jewel. His employer could run. We need to proceed cautiously. Discretion is in the interest of us all. I'll not ask what this is about, just as I expect not to be troubled about it again. By anyone. Forgive me, Madam Oriana, but might I have a word? You must excuse me a moment. Mẹ anh em thấy buồn cười không?
Tiệc ngoài trời nãy giờ mẹ mưa mẹ mưa kiểu mưa to hạt nặng hạt vãi lìn mà vẫn ngồi ở ngoài trời uống rượu và nói chuyện đéo vớt quần áo thế mới điều. Oriana, any thoughts? Few make me feel awkward, but in her presence, I sense anxiety, discomfort. The drawing. It's on the same type of paper the victims' names were written on. Drawn with the same ink, too. Seems the work of our blackmailers. Who were not only behind the beast's murders, but also stole the Son Real and sought to steal the heart of Toussaint. Look, the wine, the jewel, both tied to you intrinsically. Coincidence? Lại có mưa. Not something I'm willing to believe. Worried about one thing. That somewhere at the end of this scheme, plan might call for an attempt on your life. It could be something else altogether. My sister, Siana, might be among the schemers. She left court when we were children. My parents banished her from the duchy. I've not seen her since. What did your sister do to get banished? Siana was Nguyên rủa á? cursed. Parents run afoul of some mage? No. She was born at an inopportune moment. They said she was touched by the curse of the Black Sun. Geralt, is it true? Can an individual be evil because they were born during the wrong lunar phase? Could be the case. Could also be because they were treated like lepers from birth. Isolated, prodded, ostracized. Couldn't have had it easy, Siana. She was angry at the whole world. She felt inferior, felt pain, though she masked this with confidence, arrogance even. She could also be cruel at times. I recall one such situation. She persuaded Cedric the Coolbird that she could see the future in her dreams. We were children, and Cedric's brother was smitten with me. It was an innocent childhood crush. Siana knew of it. She told Cedric of a dream she had had, that he would die at the hands of his own brother. Cedric stole his father's sword and killed his brother. She destroyed 2 lives with a prank. Cedric mourns to this day. In the end, they forced her to leave the palace. A decade passed. More. I've missed her terribly since. Think your sister might be involved? Why? You see, I recall her always being rather possessive, throwing jealous fits if I had something she didn't. Here, that's normal for sisters. Rivalry. True. I suppose I gave as good as I got. There are times I miss that very much. The wine, its theft, was the first clue. That's very much like her. She always did enjoy stealing my toys, but I grew almost certain when I saw the heart of Toussaint. Siana received it from father as a gift. At a time when my parents thought of her as but an ill-behaved little girl, someone wanted some of my wine. The same someone ordered our family jewels stolen, or recovered. It's my sister. It must be. A fallen princess satisfying whims, going after lost luxuries? Could be right. Your mission has gained new import. You must go to Dun Tyne, and if Siana is there, you must find her. No matter what she did, she is not to be harmed in any way, shape, or form. You must make sure of that. I'll find her if she's there. I hope you do. I very much wish to talk to her. Sister to sister. Your Grace, Geralt, I'd like to introduce... Regis! What a surprise! I had no idea you were in Beauclair. And this is... My very dear friend, Detlef van der đây rồi. an arrival from Nazaire. Thế đéo lại thuyết phục được. resources to the witch's hunt. Ah, yes.
Splendid. But why are you here at Oriana's? They came to pay me a surprise visit, so I Hội invited ma cà Regis rồng in với for nhau a thì glass of vậy. wine. We've known each other for ages. Nhiều năm rồi. Nhiều năm là đúng thật. Witcher, I hear you know Regis too, even that you are friends. Seems surprised. Why? I never would have suspected Regis to find common ground with a Witcher. Don't be fooled, dear. Geralt has many merits. He merely hides them from the world very diligently. You said you're both aiding him with his contract. It involves the Beast of Beauclair, I suspect. Master Witcher, maybe you could satisfy my curiosity. What's it like going toe-to-toe with a monster, knowing you've only two options, to kill or be killed? Cảm giác thế Despite nào? what you might have heard, I don't lunge at every monster I see sword in hand. Talking gets the job done for some. I wonder what a monster might have to say to you. It might want to apologize. Đấy. What might a monster wish to apologize to a Witcher? For killing. Though at times there is no choice. When loved Tôi ones thấy are anh em ở at ngoài risk tôi and thấy cái bộ require móng này tôi kể cả Witcher hay không tôi biết ngay là ma cà rồng mẹ rồi. Same as humans. Put them in that situation, they'll kill too. You understand this. It must be why you and Regis are friends. If I understand you correctly, you would rather help a monster than kill it. If possible, yeah. Or at least try. Enough about the Witcher trade for now. Regis mentioned you come from Nazaire. I spent time there as a child. Fond memories? It was wonderful. I was positively entranced by the land's Mưa nó lâu thế anh fashions. em nhỉ? Deep cut Mưa dresses nãy I giờ. found most fascinating. Thôi I đất thối believe cát. you're running short on wine. I should go to the cellar, bring another bottle. Let me go. Wanna help Regis? Know your wine a lot better than I know mine. We shall return forthwith. An exceptional conversation, don't you think? Vampires, a witcher, and the Duchess of Toussaint? My. Highly exceptional, Regis. Wanted to talk to you in private. You crazy bringing Detloff here? Geralt, allow me to explain. No, let me explain. He's dangerous, and you are gonna watch him. But that is precisely what I'm doing. Detloff believes you'll succeed in your task, and he'll not need to kill anymore. That is, not until he gets his hands on the men who kidnapped his Renner. Oriana, she really your friend? Can she be trusted? I met her years ago. Years Before I ago. met you. And before she settled in Beauclair. We'd not seen one another in... I can't begin to tell you in how long. But I shall tell you all about her. Sau khi hoàn thành Some DLC other này, day. anh lên xem trailer là anh sẽ biết Oriana là ai. Guessing it's no accident you two stopped by. It would be quite some coincidence indeed. No, a dutiful little bird told us. Now listen close. Managed to learn where the blackmailers are. They're based at Duntine Castle. That's splendid news. If they are there, Renner must be there as well. Duchess expects we'll find her long-lost sister there too. Thing is, she might be involved. Could be behind the blackmailing. Do you mean to say your task now is to extract two women from the castle? Mean to say we can't breathe a word of this to Detloff, who wants revenge above all else. Thằng này giết con chị là xong. Geralt, you must trust me. I've got a way with... No, Regis. Can't risk it. Gotta keep Detloff here while I go to Duntine. Alone? Alone. That way I can make sure neither woman will come to any harm. I hope you know what you're doing. Fine. I shall see to Detloff. Good luck, my friend. Thiệp và cutscene mẹ 2 tiếng đồng hồ. Splendidly, Detlaff. I'm grateful you brought back those memories. You're back. It took you long enough. Contrary to what common folk believe, choosing a wine is not nearly as easy as it might seem. Especially a wine to be served to two exquisite ladies. Regis, gallant as ever. I regret all the more that I shan't finish the second bottle with you.
Duty calls. Your Grace, always a pleasure. I thank you for your help. It's been invaluable. Geralt, will you see me out? Ok. Má tôi sim bà công nương này quá anh em ơi. Phải sim có khi còn hơn cả yen. Thần thái rồi cách nói chuyện đó, cái giọng nữa. You have exceptional friends. This Detlef, an intriguing man to say the least. Don't know him too well. He say much about himself? Not much, but Hello, I have a Việt Trần good nhá. sense of the true nature of those I meet. I'd not survive a week at court otherwise. So what's his? Sensitive, sad. He carries within him the weight of a terrible tragedy. He is a good man, but lost, which is why he comes across as grim. You have no idea. Didn't expect the evening to end like this. Neither did I. But I have not drawn you out for a romantic stroll. I wish to make certain you know what you are to do. Mm-hmm. Gotta go to Duntine. I've decided my guardsmen will support you. You will meet them at Count de la Croix' mill. It stands along the Saône-Retour River, near the Cockatrice Inn. Captain de la Tour and his men will await you there at midnight. You shall storm the castle together. Ok. Where does a snake keep its pearls? Ui. Chết mẹ rồi. Chúng ta phải làm nốt các cái nhiệm vụ phụ thôi anh em ơi. Cái này sắp hết mẹ game rồi. Đi ra đây. Bây giờ mẹ tranh thủ làm cái gì đây anh em ơi. Mấy cái đánh bài các kiểu chắc phải làm thôi. Sắp hết mẹ game rồi. Cho hết mưa đã, mưa đéo, mưa lắm thế nào. À, 6 điểm rồi. Đấy, như hôm nay tôi có cày game thì tôi mở được cái lệnh cắt ra rồi anh em nhá. Bây giờ thì chả biết cộng vào cái gì. 6 trên 5 điểm xúc tác được. Mỗi khi rút kiếm sẽ tăng lực sát thương của phép lên thêm 50% so với phát phương ban đầu.
hưng phấn. Máu độc. Uầy. Mức tối đa là 393% ạ. Kinh vãi lìn. Hết mẹ điểm. Tốn điểm vãi. Thôi đi tí làm tí quen đi. Làm tí quen đi không kịp làm là mất anh em ạ. 18/19 rồi. 18/19 rồi. Đi đánh nốt thôi. Ủa tận đâu này. Ơ đi vẽ chỗ anh mình làm rồi mà không có cái cột mốc à. Đùa. Đỡ heo. Mẹ chỗ này làm rồi mà không mở được cái phát trá vèo à. Có nhiệm vụ gì quan trọng cần làm đâu không anh em? Bây giờ chúng ta mở được cả cường hóa đồ với cả đột biến rồi. Còn cái gì quan trọng nữa cần làm không nhỉ? Hôm nay thằng nghệ sĩ xã hội chủ nhật chắc là đi chơi à? Không đâu cả. Thế bỏ mẹ. Ấy gì đấy. Not so fast, Roach. What? Lost your nerve? Láo. Mẹ thằng. Ui. Mất xác luôn. Lại có khi tranh thủ phải về mặc nốt cái bộ đồ kia ấy. Bộ này hôm nay là mặc hôm thứ 3 rồi. Làm xong mấy nhiệm vụ hiểm thay bộ đồ thôi. I've lost it. Oh, don't know if you... Yes, don't know. Of course. And I'll want a share of your beggar's all. I suppose. Show me your wares.
Gotta go. They scoffed at you. A migrant from the north, but if you hadn't come, they'd still be waiting to bridge the spear. That's lost again. Đánh đốt lá bài, ván bài xong về mặc bộ u vật này anh em nhé. Ui, quán rượu đẹp ấy. Ủa, quán rượu này đẹp vãi. Greetings, sir. What Ủa, is xinh it ấy. you need? Môi đỏ chót. Had wine on my mind all day. What kind? Red? White? Rosé? Dry? Semi-dry? Sweet? How heavy? What appellation? I'll need to think about it. Gwent, maybe we could play around. Ơ, địch còn mẹ mày ngu dốt thế nhở. Nó hơn điểm mình mà sao mình lại bỏ cuộc nhỉ? Đùa thật chứ. Mẹ chưa già đã lẩm cẩm. Tưởng mình đang hơn điểm ạ, cuối cùng nó hơn ạ. Mất hết. Ấy, trận
trận này thua cũng đáng rồi anh em. Địch vẽ toàn mắt kiểu mù lòa bốc vớ va vẩn địch vẽ. May vẫn thắng. Ok. Xem nó có bài gì. Show me wait. Bọn này bây giờ không bán bài nữa nhỉ? Time out. I'm going to save with my hands. What's your stones? Bây giờ về thay bộ quần áo ấy. Ở đây có cả nhiệm vụ ấy. Mà nhiều thế. Về xem Marlin nhau luôn. Về check xem Marlin. Something's in the wind. Mặc bộ gì bây giờ nhỉ? Mặc bộ cuối này đi. Đấy. Bộ cuối đây anh em nhá. Kiếm à? Kiếm nên thay bằng kiếm gì nhỉ? Manticore, Silver Sword, Woven Steel. Để xem à. Mình vừa làm cái gì ấy? Là sao? Là sao không hiểu. Đẹp không? Kiếm này cũng đẹp đấy. Kiếm này cũng đẹp đấy. Đi. Chúng ta về cường hóa đi. Mặc bộ này coi như là bộ cuối. Bộ cuối để kết thúc game. Mẹ chẳng lẽ hôm nay chơi hết game này luôn à? Không, tôi nghĩ đéo hết được không? Làm thêm vài nhiệm vụ phụ nữa, đánh quen các kiểu xong quay ra làm cái DLC chắc vẫn còn một tẹo nữa mới hết. Mà mai tôi không on muộn được, mai tôi phải dậy sớm để đi ăn cưới. Nếu có đủ tiền không? Craft some.
cổ ngữ Zoria. Đá cổ ngữ Zoria. Zoria với Perun. Zoria. Perun đây. Tiền vẫn còn nhiều, chả mất cái gì à? Ấy, đẹp trai rồi. Đẹp trai rồi anh em ạ. Con mẹ đẹp trai rồi. Uầy. Set cuối cùng chúng ta mặc của mẹ DLC sẽ là set cuối cùng Grandmaster Woven Armor. Đấy. Tôi cũng không muốn mặc các set khác, như tôi cũng đã bảo với các bạn là từ đầu cái game này, đó chính là tôi thích nhất cái bộ Woven. Viper thì ok, nhưng mà Viper chúng ta mặc cũng lâu rồi. Đấy, thế nên là chốt hạ chúng ta sẽ mặc bộ Woven anh em nhé. Đẹp vãi lìn thề luôn. Nhìn trông có lực hơn bộ Viper. Viper trông như kiểu toàn là vải với vải cứng ấy. Còn bộ này nó có cả một tí kim loại ở trên phần vai xuống đến ngực nữa. Xong nó còn đồng bộ, màu nó đồng bộ với cái dây chuyền, cái medallion của chúng ta nữa. Má nhìn đúng ngầu luôn. Đấy, xong chốt lại chúng ta cũng đeo luôn thêm cái kiếm, không phải kiếm Viper mà là kiếm sói. Đó, được. Bây giờ mẹ còn chần chừ gì nữa anh em. Đi làm mẹ quen thôi. À nhờ, mình còn chưa làm cái nhiệm vụ Hunger Game nhỉ. Đi về xem bà kia thế nào. Cha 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 cha. Chưa thầy cái mà mình cũng không thích cái set mình cũng không thích cái set Felin. Felin là cái set mình không thích nhất. Sau đấy là đến Ursin. Sau đấy là đến có thể là Manticore. Manticore người toàn vải. Mình không thích lắm. Đấy, nó phải có tí gai góc này, trông nó đẹp này. Nhìn trông có sự chắc chắn. Ursin thì trông giống ông già quá. Mặc dù chúng ta là ông già thật. Này. Xem bà này em à. Cần gì phải trả ơn, bà sống ổn là được rồi. Hope you're feeling better, that's all. Oh, yes, I feel my strength returning thanks chiefly to Barnabas Basil's care. Horrible ordeal you endured. Glad I cut it short. Yes, years of suffering. You know what was worse than the hunger? Watching my loved ones, my children grow old and die. All my family's long gone now. The last of my kin perished decades past. I fear I've nowhere to go. Cơ bản ngày xưa bà cũng ấy lắm cơ. Lên thành phố bắt đầu một cuộc sống mới. Thôi cho bà ở đây đi. This is a big house, big estate. You can stay here. Truly? I could never infringe so on your hospitality. Yet... Yeah? After all I've suffered, the years of starvation, I've but one dream. At last to prepare food that fortifies, nourishes, to delight in the tastes and smells of spices, to sit at one table with others and eat. Don't see a problem if that's your dream. You could help Barnabas Basil in the kitchen. Eating his meals. You know he's not a culinary virtuoso. Nothing could make me happier. Thank you. No, thank you. House could use a woman's touch. I've one other thing I'd like to tell you. Many years ago, my father assembled valuables for my dowry. I never wed, so they remained unclaimed. Uầy,
Baubles are no use Ở đâu to ấy? me now. Của hồi môn, của To hồi môn. you, well, perhaps let them be a token of my gratitude. If you Token wish to of find my them, gratitude. you must go to my old Nhà home, cũ to Trastamara The dowry lies nằm hidden ở in trong a một chiếc barrel thùng in the dưới hầm cellar. rượu. There are several barrels. You must give each a knock until you find the right one. Do just that. Thanks. Ok. See you later. Take care, Witcher. Luôn có thức ăn nóng chờ anh quay trở về. You always Bà này have vừa chả khác warm gì giúp việc food của mình. awaiting your return. Mẹ ơi, đi ngủ lấy sức đã. Đấy, một đống bóp vào mồm. Đi thôi. 1000 dặm, xa thế, 1000 bước. May thế chỗ này lại có tôi. Move it. À quên, tôi chưa cắt tóc vậy. À xong tôi phải để lại cái tóc cũ. Tại cái bộ kia nó béo á. Rồi lại về lại cái nhà này. Mẹ cái potion, cat potion này nặng đấy nhở. Uống phát mẹ độc tố đầy mình luôn. I want to look around some. Full. Tại như có tét rượu ở đây à? Nothing interesting Một here. trong những cái thùng, cái barrel, đúng rồi. This one's full too. Full. Nothing interesting here. This one's full too. Full. Nothing interesting here. Mẹ nó ở đâu nhỉ? Strange. Ui, That's awful pretty. It'll look great in the house. 400 với cả một cái gì ấy. Còn cái gì trên này đây? Làm đốt cái săn kho báu đi. Đây là Felin à? Thôi Felin mẹ đéo phải nhiệm vụ phụ chắc là đéo cần đâu. Làm sao cũng được. Vào giải đấu này. Nhiều thế. Chết mẹ tôi chưa có tóc anh ạ. Có tóc à? Chơi qua DLC Hearts of Stone không lấy con ngựa đen nào không? Chả ai nhắc không ạ. Tôi cũng chả nhớ hết được. Mẹ, anh em chơi những cái con game kiểu như này thì anh em chơi anh em nhớ mãi. Còn tôi là người mà vừa phải chơi nhiều game mà mỗi game lại phải có một sự tập trung riêng ấy. Nên là cũng không thể nhớ hết được các chi tiết đâu. Mà game này tôi không chơi cũng lâu lắm rồi mà. Sao mà nhớ được. Anh em không nhắc là tôi cũng chịu ấy. Rồi về mái tóc yêu thương. Tôi thích cái kiểu tóc này nhất anh ạ. Tôi thích cái kiểu này nhất.
Cái hồi tôi chơi ấy, cái hồi trước tôi vẫn chơi ấy, là tôi lúc nào tôi cũng thích cạo. Nhưng mà sau khi xem qua mấy cái trailer thì tôi bị ấn tượng. Thế nên là lúc nào tôi cũng muốn để mẹ tóc dài. Phương tóc dài, hiểu không? Địt mà. Chúng ta vừa chắc là đủ bài Skelliger rồi đấy. Chuẩn bị xếp bài thôi anh em ạ. Chuẩn bị để xếp một đống xếp game một đống. Này đánh cái bài khó bỏ mẹ được. Nấm này, bài nấm. Đấy, có khi lấy 2 bài nấm. Lấy 2 bài nấm này. Bỏ bớt bài này. Bài đéo ơi. À, có bài nấm luôn rồi này. Có một bài nấm luôn. Bài bóp có rồi. Bài bóp có một con. Khó thế nhở. Nấu 2 lá bài. Đánh bài nấu hơi liều ấy. Bài ngầu hơi liều. Bởi vì đéo biết xác suất nó thế nào anh em ạ. Hoài thế. Tôi cứ thử phải biết làm nào. À, còn bài chỉ huy nữa. Ok, lấy bài ngon hơn. Ôi, tham gia quen rồi anh em. It's time. Đến con mẹ nó lúc rồi. To be born in Tucson is to be born aged. Leave the fucker lead! Welcome. The tourney is on the way. Xem bộ bài của tao á. Sure. Here. Được chưa? Đủ tiêu chuẩn chưa? An impressive array. Mạnh vãi lìn à. Waits inside. You may enter. Thanks. There you are. A pleasure to see you again. The Skellige faction. How do you find it? Không phải phe yêu thích của tôi, thật sự. Honestly, not one of my favorites. Yet I believe you will easily win the tournament wielding it. Any specific tournament rules? Mind giving me an overview? Firstly, might I introduce the contestants? Đấu thủ. Superb Gwent players. Người chơi Gwent tài ba đến từ những ngõ ngách xa xôi nhất của thế giới. Hamal Ochen Dankbari. Đây, thằng Ấn Độ đây à, thằng Ấn Độ mà hôm qua nghệ sĩ nó bảo đây à.
a patrician from Novigrad. Novigrad. And lastly, we are proud to welcome a Ui, Skellige. một người đến từ Skellige luôn. Not Skellige, Skellige, damn it. Naturally, no Chứ không phải offense. Skellige. Agnetha Skolt, her ever-charming isle temperamented evidence, along with assorted beats, baubles, ropes. As to the rules, they're simple. Each player adopts a faction they cannot change for the Ui, tourney's thua một ván là bye luôn. Chọn một phe bài và không được thay đổi à? Thế thì mình có thể chọn bài của mình mà. Đâu nhất thiết là phải chọn Skellige đâu đúng không? Đại sứ đế chế Nilfgaard, Master von Hin. Ui, ông này sẽ là chung kết. Hands off our Gwent! No new Đéo cần bài phe mới gì hết. Mind telling me what factions the others will be playing? It is no secret. Eric van Frog will play the Northern Realms. His Excellency, in a flush of patriotism, chose Nilfgaard. Hamal Ochendagbali will play the Monsters deck, and Agnetha Mỗi người một phe. has chosen Scoia'tael. Yours truly, of course, shall await the winner with a Skellige deck. I'm determined to prove its value. Ok. Nghĩa là mình được chọn mà, chứ đâu nhất thiết phải đánh Skellige đâu đúng không? I invite you to join me on the terrace. The herald shall soon announce the tourney's start. Chết mẹ, cái này cứ phải đánh một lần xong rồi phải save game anh ạ. Ui, quả cúp kìa. Wow. In round 1, Agnetha Skolt faces Eric von Frog, and Geralt of Rivia Hamal plays Hamal on Dangbali. Dangbali. Đi tại mới đầu đã phải đánh với thằng Ấn Độ. A wager would you wish to make? What did you have in mind? Weapons do I collect and your Tôi sưu tập vũ khí. my eye has cooled. Ui. Should I win, I should take it. Should I lose, to you another equally precious, shall I Đỡ give? mồm mày nha. Đồng ý ấy. Làm sao nó thắng được mình? Mình còn có reload lại save cơ mà. À, đi bạn nó bắt mình phải đánh Skellige thật chết mẹ rồi. Ây da, mama. Đủ má nhở. Bắt phải đánh Skellige thật là chết mẹ rồi. Mình đéo không thành. Có nấm không? Chết mẹ rồi. Kích hoạt biến hình. Đủ má nhỏ. Đéo biết đánh bài này anh em. Chưa gì đã triệu hồi rồi. Chưa biết đánh bài này. Bài mạnh thế. Nó có mỗi con 5.
Ôi. Địt con mẹ. Vãi lồn ạ. Damn it. Not just out of it. Thus in life goes it ever. I'd never have lost if you hadn't cheated. And my land folk who slander like that don't live long. Because we didn't let them. Accuse me of cheating again. And I'll cut your tongue out. Enough. Hands to yourselves. As Gwent is a gentleman's sport, we expect all its players to demonstrate impeccable Tôi đã biết manners, đánh cái and bài we mới đây. cannot tolerate Đã any biết xếp bài. disturbances. Thus, by decision of Count Monnier, the contestants from Novigrad and Skellige are hereby disqualified. Gentlemen's sport. Bah. Well, I'm a lady. And we ladies don't give a flying fart about a tourney where any measly prick can accuse us of cheating. With round 1 completed, the standings are as follows. Geralt of Rivia eliminated. Agnetha Skuld and Eric von Brogg both disqualified. Consequently, His Excellency the... Congratulations. Good win. Thank you. An exciting match, to say the least. In the grand finale, Ambassador... Stop desecrating! Gift any and all new factions! Seems there's some trouble brewing. Scoot, all of yous! Off your asses and hide to Skellige! Bọn này phản đối bài Skellige. Seal slappers! Please remain calm and stop the verbal attacks. Stop your mum from fucking ferrets, Monnier, and hands off our Gwent! Maybe instead of hollering threats, you ought to just explain what it is you want. We've said it plenty of times, yet no one ever listens! Got me listening. Gwent's an ancient pastime. Its rules were set ages ago. Exactly. Determined in keeping with the laws of nature. There should be 4 factions. That is the optimal number. We'll not tolerate the introduction of any others. It would disgrace the tradition. Aye, leave our Gwent the fuck alone. Con không chào bố à? Sao con chưa ngủ mấy giờ rồi? 10 giờ. Đây bố mặc cho. Rồi nha, để mai tối rồi con. Tối không ăn ngọt. Kiếm kiếm cắn chim. Đau quá. Nhấc chân đây. Đúng rồi. Đấy. Đúng rồi. Đây, đúng. Rồi được rồi. Con đóng cửa hay không lạnh? Con đói á? Con hỏi mẹ xem, mẹ không cho ăn đâu, đóng cửa vào con. Lạnh. Con bảo mẹ đi, chứ tối thì bố cho con ăn mẹ mắng ấy. Thế con bảo mẹ đi. Come on, lads! Đánh lại thôi anh em, chứ làm sao chấp nhận được cái sự thua cuộc này được. Đi bẻ bài đánh vãi lồn thế. Tôi đã biết xếp bài này rồi.
Eat, drink, and loosen your belt. Into soul. Welcome. Sure. On it. Dead. On it. Any. Eric. Yeet. Net. As the... Nope. Ready? Let the tourney begin! Let's go. Hey, wait. What did you... Weapon. Sword's how I earn my keep. Can't risk it. Won't. Địt con mẹ, phải bỏ cái bài đi thôi. Chó ấy vãi lồn thế nhở. Uầy. Địt mẹ. Uầy. Con lồn này khủng khiếp thật. Địt con mẹ sẽ lại ăn thịt đeo được nhở. Nó còn 2 bài. Địt mẹ thua rồi. Mặt lồn này kinh thế nhở. Địt mẹ, mình để lại mấy cái bài vô dụng đéo chịu được. Mình đã thề luôn đấy. Mình đã để lại mấy cái bài vô dụng thế. Ui 11 này. Nó lại lấy cái bài về tí nó spawn tiếp. Ấn tặng con người. Bỏ đúng không? Khó thế. Nó còn 2 bài. Đấy, nó sẽ spawn. Thằng không? Thì phải biết thế, cược mẹ cái kiếm. Bấm nhầm. Bấm nhầm anh ạ.
Thôi thua rồi, nó thua rồi. Mẹ đéo cược cái kiếm nhở, cay thế. Chó ơi. Tôi bấm nhầm các bạn ạ. Tôi bấm nhầm ấy. Mẹ. Regret not risking it now, not playing you for the sword. We well deserved the victory. Congratulate I you. I'd never have lost if you hadn't cheated. Cái bài kia vô dụng quá. And Bỏ my bớt. lad folk Bỏ cái bài 2 đi. live long, 'cause we don't let 'em. Accuse me of cheating again, and I'll cut your tongue out. Enough. Hands to yourselves. As Gwent is a gentleman's sport, Skip đoạn này nhá, chúng ta xem đoạn này rồi. Gentlemen's. with round 1 complete. I am honored. Đây, ngồi đánh tiếp. Đéo được xếp luôn mà. Mẹ đánh một mạch luôn ạ. Đánh một mạch ạ, trời đất. Không áp dụng với lá anh hùng hoặc lá bài đặc biệt. Thì cái bài này phế quá. Nãy giờ tôi đéo thấy áp dụng được cái gì. Có khi lấy mẹ bài nấm ấy. Lấy bài nấm nhỉ. Và đấy là bài mình yếu vậy. Mẹ bài này con gấu có 2 ạ. Phế thế nhỉ. Có bài sờ con quái vật không nhỉ? Có bài summon không? Có đúng một bài nấm. Nấm nhưng mà lại là cung. Con hổ này là gì? Con hổ này cũng là cung. Cái bài nấm này đéo thua anh ạ. Có khi vứt mẹ đi. Có khi vứt mẹ cái bài này đi. Lấy bài khác còn mạnh hơn. Lấy 2 bài summon. Tôi đéo đánh quen summon. Mà summon này mẹ hên xui vậy. Thề luôn. Lấy mẹ bài này. Đấy là vứt mẹ cái bài nấm đi. Nhưng con nấm này bài cao 8 điểm rồi. 8 điểm. Khoai. Lấy mẹ một bài cổng đi. Bài tôi rõ yếu. Lấy bài cổng. Bỏ bài nấm đi. Bài nấm này trông thế rất hay ra. Thế mới buồn cười. Bài cổng đâu hết rồi nha. Cổng ít quá. Cho 2 bài này với nhau à? Đéo được. Bớt chả là mấy. Bớt yếu vậy. Bài chán vãi lìn. Cái bài gấu ấy thề ra ít vãi lìn. Đây thì tôi bỏ con này đi. Đấy, tôi sẽ lấy bài này cho vào. Xong lấy tiếp bài nữa. Cung. Đấy, đánh ở thế thôi. Đấy. Thằng này gọi thằng này lên, đúng không? Bài này mình cho lên đầu, thế là đủ rồi. 143 rồi. Tôi nghĩ bài này hợp lý. Mẹ nó bắt đánh liên tục anh ạ. Thì đã thua cái là đi về luôn. Lốt lại xếp luôn ạ. Vãi cứt. Khó vãi. Giải ultimate vãi lìn. Tầm xa và công thành về 1. Tầm xa công thành mình có. Tầm xa mình sẽ giữ bài này lại. Giữ bài này lại. Mình sẽ bỏ công thành. Bỏ công thành. Đấy. Bỏ công thành ra. Chắc là thế nhỉ. Khó thế nhỉ. Ôi. Được rồi, có bài nấm rồi anh em ơi, có bài nấm rồi. Có bài con mẹ nó nấm rồi. Được rồi, hay quá, có spy. Bây giờ nhá, đánh luôn bài này. Ơ sao đéo đánh được bài này? À quên. Mình phải đánh bài này chứ. Đánh luôn bài này. Chặn luôn. Không. Tầm xa và công thành về 1. Thế từ từ. Tôi đánh bài này trước. Tí nữa spawn ra con vàng. Được rồi, mày lấy của tao, tao xin luôn. Mày lấy của tao, tao xin luôn. Để nó nhiều. Cho mày.
Ok. Tao đánh hai con này luôn. Hai con này 1h 24 luôn. 24 điểm luôn này. Nó 25 điểm, mình 24. Đấy. Bỏ bài chưa? Biết ngay. Đi mẹ. Lồn này. Bố mày lạ đéo gì mẹ. Nó không thành đúng không? Bây giờ mình sẽ bỏ không thành của nó đi. Bây giờ nhá, mình bỏ đi là còn 5. Bây giờ mình cứ lấy bài này cho nó. Đấy. Thế là nó 29. 29. 29 đúng không? Thế thì bây giờ mình sẽ hủy bài 5. 29 trừ 5 bằng 24. Thế là hòa. Đéo được. Nếu mà mình hủy là nếu mà mình dùng cái này nhá, là nó sẽ cho không, nó sẽ còn là 20 22 26. Đúng không? Cái đám này 24 cộng với cộng với 1 là 25. Nó vẫn hơn mình một điểm. Đấy là đéo dùng bài này được. Đéo dùng bài này được. Tôi đành phải dùng 28 đúng không? Đánh con này 28. Đánh con này vậy. Đánh con này là sẽ là 28. Thì chẳng phải đánh mẹ con này luôn nhỉ. Thôi đánh mẹ con này đi. Chấp nhận thôi. Đấy. Rồi. Bỏ. Mình sẽ auto có con 11. Đấy. 11 sẵn luôn. Rồi bây giờ bắt đầu ta support nha. Support này, support khổ này. Tí nữa sẽ cho gấu vào. Rồi 10 đúng không? Đi mẹ khốn nạn này nữa. Cho gấu vào. Đấy. 8 điểm. 8 điểm luôn. Bắt đầu đánh bài vàng rồi. Đánh đạn con này. Bết. Cùng. Bài của mình là kéo gì nhỉ? Các đơn vị chỉ mất nửa sức mạnh trong đời điều kiện thời tiết xấu. Nửa sức mạnh. Nửa sức mạnh hả? Nghĩa là của mình là đang là 16 thì mình sẽ còn 8. Thì thằng này nó sẽ là về 1. Đúng không? Đi, còn mẹ cái này là không thành. À cung đúng rồi, cả cung nữa mà. À cái bài kia là mẹ con chó này nữa nhỉ. Đi mẹ. Căng thế nhở. Bài của mình 12 lận, đéo hủy được. Không hủy được, hủy là hủy của mình luôn. Nó còn 5 bài lận. À ngon. Ui. Ui, tôi chưa đánh cái con bài spawn này tôi đéo biết. Ui khỏe. Ui đưa thêm quả này nhưng bài vàng anh em ạ. Bây giờ nó phải có con nào mạnh hơn cơ. 74 rồi, 4 bài của nó. Thì mà nó lấy 5 bài của mình à. Thôi bỏ thôi, biết làm nào. Hủy là bây giờ mất bài của mình luôn. Chết rồi. Chết mẹ rồi, 5 bài. Rồi quang mây tạnh. Bỏ mẹ tôi rồi. Này thua phải đánh lại từ đầu anh ạ. Ui. Thế con chó này thì mẹ. Đi. Your Excellency, a pure pleasure to play you. Nó còn 2 bài sao nó đều đánh nốt nhỉ? Bài vớ vẩn à? Congratulations, Witcher. Stop desecrating Gwent! Get any and all new factions. Seems there's some trouble. Sao nó lại thua nhỉ? Nó còn 2 bài cơ mà. Bài vớ vẩn à?
Off your asses and hide to Skellige, ye ale-loving seal sloppers. Please remain calm and stop the verbal attacks. Thôi tao nghĩ là nên dẹp mẹ cái bài này đi. Mẹ cái bài Skellige này khó đánh đéo chịu được. Get out of here before my patience runs thin. Hear that? Gutter-sides threatening us. Only one answer to verbal Mẹ cái quan trọng là thua một phát là phải đánh lại từ đầu anh em ạ. Chó vãi. Be calm. Shut your yap, Monier. Enough of this. Didn't come here to jabber but to bring Nãy bấm nhầm cái kiếm chứ không ăn cái kiếm của nó rồi. Nhưng mà thôi cái kiếm bạc của tôi cũng đang ngon lắm rồi. Kiếm bạc tôi chả cần kiếm nào nữa, tăng theo cấp rồi. Đỉnh vậy đấy. Hai bài thời tiết không đánh được à? Sao? Hết mất bình tĩnh chưa? Nói chung chúng mày cũng... Tao cũng ủng hộ chúng mày đấy. Nhưng mà cái game nó không ủng hộ. Nó bắt phải đánh bài Skellige. Sure, you can shut this tournament down, but there'll be another, with who knows what new rules. If you don't like them, don't enter. Play somewhere else however you want, but you'll never stop other folk from playing however they like. Bollocks! Like my good friend Zoltan Chive says, if one says you're talking bollocks, it could be right, it could be wrong. But if multiples say you're talking bollocks, well, you probably are. So let's take a vote. Who else here thinks I'm full of it? Zoltan Chive? Haven't seen that rascal in ages. How's he doing? Zoltan's just fine. Attention everyone! Our outing's taken a new turn. Nhưng mà tao đang muốn đánh bài, tao không uống rượu với thằng chó đẻ nào hết. With Zoltan's pal. Gentlemen, wait. We've still the final round of the tourney to play. I know. Fuck that. I, Yaki Raffiberg, to hereby declare my participation in this tournament, and I demand to play the victor. We'll settle whether this Skellige faction's worth a flaming bag of shite once and for all. Agreed, but please show some patience. We must first play a pre-final. In the pre-final, Count Monier representing the Skellige faction. Tôi nghĩ chúng ta chuẩn bị phải chơi lại. Khó vậy. My brother's dream has come true. Skellige in the final and played by both contestants. Good luck. À. Chết tôi rồi. Chết tôi rồi anh em ơi. Bài tôi yếu. Chết tôi rồi các bạn ơi. Có nấm không? Nếu có nấm à đi. Nếu có nấm này thì chơi bời gì. Ôi không có nấm thì chết mẹ tôi rồi. Đéo có bài spy mới đau như gì. Cái deck của tôi ít spy quá. Nó chuẩn bị nó gọi chó mẹ ấy ra này. Hủy mẹ luôn đi. Thôi đánh thốt nốt này đấy. Mình vẫn hơn bài nó này. Vẫn mạnh hơn. Đi còn mẹ chó chết này. Ai à? Đủ má mày thế này sao chơi? Đi mẹ nhà mày nữa, bẩn thỉu nó quen thân. Mẹ cái thằng Skellige này cay đéo chịu được. Bẩn thỉu.
Nào 11 đây, đánh cụ mày trước đi. Tao chiều mộ luôn, hội anh em luôn. Tao chiều mộ anh em luôn. Đi bạn. Úi rồi ôi. Ôi trời ơi, làm được ơi. Thế này thì làm sao mà thắng được? Đi mẹ, thế này làm sao mà thắng được đây? Trời ơi. Thắng hộ bố một cái. Tốt lắm, 16. Xin hai con 16. Trời ơi, thế này thì thắng làm sao được đấy. Đi mẹ mày. Thắng bố một cái. Đủ má, cái thằng vô địch. I won. Congratulations. Thắng ơi. Best man has Này mà thua thì phải thắng làm sao được. Quả bài của tôi. Thanks. Good game. Cả đáy. Skelliger won. What a bundle of pish. Tournament's not done. Now, it's my turn. That is what we agreed. Let us resolve our differences here and now. Now to determine the ultimate victor. Geralt of Rivia, playing the Skelliger faction, shall face Yaki Raffiberg, playing Scoia'tael. Let Scoia'tael the better à? man or dwarf win. Mẹ vẫn còn thằng nữa. Ôi mẹ. Hoài vãi cướp nhờ. Lấm này. Lấm này dùng không đéo ấy. Sao mình có con lấm ghẻ ở đây nhỉ? Thôi bỏ lấm đi bác ơi. Có hai con này bóp cho nhau là ok đấy. À quên, mình phải đánh con công ra trước chứ. Con phượng hoàng nữa. Này, nó gọi đồng đội rồi, gọi cả mả nó ra đấy, địt mẹ. Bốn là 8, 16. Mình vẫn thua nó. Thôi cứ đánh mẹ đi, biết đâu mẹ nó ra hết trong cái turn đầu rồi, mình hủy một phát hết luôn. À mà đéo được, bây giờ đéo hủy được. Địt cụ, nó khốn nạn thế nhờ. Con chó này địt phải thề luôn đấy. Khốn nạn thật sự luôn. Đéo được rồi. Đéo được, đánh bài này làm tôi mất 2 con luôn. Mẹ dở quá, nên đánh con Jennifer thì phải con Jennifer deck này phải bỏ mẹ đi. Rồi con 11, chắc cú con 11. Vào các anh em ơi. Vào các anh em ơi, vào đây. Ôi, vào có mỗi một người anh em này. Chưa, tôi phải chờ đã. Tôi chờ nó đánh con to hơn tôi, sau đấy bắt đầu tôi mới hủy. Địt mẹ, thằng này toàn bài vàng ạ. Thằng này toàn bài vàng, địt mẹ nhở. Khốn nạn thế nhở. Đĩ chó ấy chứ. Đã xong rồi, phải bỏ bài rồi. Mẹ dở thế nhở.
Địt mẹ, nó lấy thêm bài. Oh no. Lại thêm một trường hợp bài vớ vẩn. 2 con bài còn lại là 2 bài lá thời tiết. Ôi sao, vô địch. Thanks. Good game. Good game. Bollock blasters. What GGWP. fucking Skellige one? But as they say, Lại thêm một trường hợp 2 lá bài cuối cùng. 2 lá bài hy vọng chấm dứt được đối phương nhưng lại là bài thời tiết. Come on, lads. Let's get soused. No, you must stay, for I wish to treat you all to a tipple. We must toast the premier of the new faction. And if anyone wishes to play a friendly match of Gwent, I see no reason why not. Thank you for everything, Witcher. Thôi không sao, tao thắng là được rồi. Tao đéo mất cái kiếm, may quá. Mọi chuyện đã không diễn ra như dự tính. Don't think that went exactly as you planned. What matters is we played Gwent. Anh chơi normal thôi, game hack não này chơi khó lắm đéo ấy. Hôm trước mới đao thử cái quen ở trên iPhone về đánh thử khó đéo chịu được. Toàn bài đéo là bài mới tinh. Thế là chơi được nửa tiếng xóa mẹ luôn. Yeah, tôi có cúp của anh em ơi. Yeah. Tôi lại có thêm một cái cúp cho về nhà rồi. Hello Vũ Nguyễn nha. Về treo vào nhà tôi anh em ơi. Yeah. I won. Vui quá. May quá chỉ phải reload save lại đúng một lần. Mẹ sướng thật. Có gì sướng hơn. Về nhà kìa. Về nhà cất cúp thôi anh em. Anh em MU lại ra hang rồi. Chiến thắng này cũng rực rỡ không khác gì Man City với MU ngày hôm qua. Oh yeah. Ôi thắng rồi. Đỗ Phương đéo rồi. Thắng rồi anh em ạ. Chả còn gì mà phấn đấu nữa rồi. Sướng quá. Về cần cấp cúp vào trong thôi. Cúp đâu rồi? Cái này vứt mẹ đi, cái này để xuống dưới. Đấy. Cái này cho vào đây. Cái này thì cho vào đây. Đấy, cái bài mà tôi tự hào nhất. Đấy, địt mẹ. Thế là full stack. Ha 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 ha. Đỉnh vậy đài. Địt mẹ, ba cái cúp luôn. Sướng thật. Đây mày đéo ngủ được. Ồ, chưa lên thêm cấp à? Mẹ. Oh yeah baby. Nào xem còn nghệ sĩ ơi, còn nhiệm vụ nào hay nữa không? Nhiệm vụ phụ còn nhiệm vụ hay nữa không? Cái này cái gì? Thi giải uống rượu à? Cái này cái gì? Đấu giá cuộc đấu giá là cái gì ta? Đấu giá gì đây nhở? Ui xa thế. Mẹ kiếp. Thằng tóc vàng đầu DLC á. Quét tên quét là gì ấy? Để làm nốt cái đấu giá xem nó là cái gì ạ? Lại có thể mua được cái đéo thì về ngon. Tiền cũng nhiều 30 mấy nghìn. Phê quá anh em ơi. Phê quá. Đéo nghĩ mà mình có thể thắng quen được. Rất là thuyết phục như thế. Quá là thuyết phục luôn. Nhiều lúc chúng ta tưởng chúng ta về trắng tay nhưng mà không. 2 nạn nhân của chúng ta còn 2 lá bài cuối cùng đéo đánh được. Thế là thua. Thì mẹ ngại nhất cái thằng chó Ấn Độ đầu giải ấy. Thì mẹ game lồn thì mẹ thằng chó đầu tiên đã mạnh vãi cứt rồi. Mẹ làm mất cả niềm tin, mất cả sự tự tin thì mẹ sợ thật. Chó game vật. Này đấu giá gì đây ta? For 4 generations. That is how long my family has been producing wine. Wow, Smitten này hình như đều có sao nghe cô lạ vậy. Which is exactly why you should sell Belgat to me, not him. As a ducal clerk, I must look after the duchy's best interests. Belgard currently belongs to the treasury.
The Minister of the Treasury has clearly expressed his desire that Belgard be handed over to a responsible steward. Yet, diverse troubles beset both your present holdings. Until you resolve them and thus prove yourselves competent, selling Belgard to either of Hai you đứa is này nó out tranh of the question. cái này à? Tranh một cái thứ gì đó, Belgard. Well, Happy? This is your fault! Mine? You're deranged, woman. Hark, good folk! Be it known, Matilda de Vermentino is a cursed, spiteful lunatic! Thằng này đàn bà đấy. Doesn't Tranh look với cursed phụ to nữ mà me. phải đi nói Just rong thế really, à? really angry. Ticked her off quite a bit, you have. Truly, how would you know? A Anh là shrewd chuyên gia tailor, tâm lý are you? phụ nữ. Đi phải tin tao đi. Tin tao đi. A connoisseur. I see we speak the same tongue. So tell me, the swords, you merely wear them to intimidate? Or do you actually use Mày có them? muốn thử không? Tools of my Cúi đầu xuống. trade. I'm a witcher. Not seeking work, are you? You see, I wish to buy a À, vineyard. vườn nho, cái này là vườn nho. Belgard. Yet that bloody bureaucrat's not likely to sell it to me until I settle my troubles at home, at Coronata. What kind of troubles we talking about? Mẹ trời mưa vẫn để ra bàn viết giấy được In more đỉnh. ways than one. The Bad herbarium logic. infested with monsters. My steward gone missing, with an entire transport of wine. And someone's abducted my herbalist. A lot of bad luck for one little vineyard. If you ask me, it's that Matilda, her handiwork. A sugar sweet Mặt face, mũi a xinh đẹp mà temper tính tình sharp nóng as như lửa. horseradish. So will you help? Good look into it, but not for free. That goes without saying. Uầy. I simply cannot afford that much. Could you not reduce it a shave? Nhảy thôi. That sounds fair. Mẹ mày. Sure sounds like work for a witcher. Yeah, I'll help. I am really, truly grateful. Thank you. My vineyard lies east of here. You're sure to find it. Now forgive me. I must talk to that quill pusher. I might win him Anh em over thấy yet. bộ sói đẹp không? Mẹ, tôi thấy đẹp vãi. Nhìn men vãi trưởng. Ok, nghe lén gì ấy chị em. Lại ra deal với cái bà này. Vãi Lin. Mẹ keo đầu hai mặt thế. You're a witcher, yes? I heard you talking to that oafish ogre Liam. Tên yêu tinh ngu ngốc. Disgusting man. The worst sort. First, seduces with the dashing gaze, the fair face, then reveals a coal black heart. But that's all besides the point. I stopped you because I want to buy Belgard too. Alas, things are rotten at my own vineyard, Vermentino. Strange coincidence. No coincidence. I am certain Liam Không phải là stole một a cây gậy stick in đâu. my spokes. Several sticks. My cooper and blacksmith both have mysteriously vanished. Man-eating plants have sprouted on my paths, and strange things are afoot on Pheasant Hill. The list goes on, but the crux is one. I must solve my problems at Vermentino if I'm to stand any chance of acquiring Belgard. Would you help me before you help Leon? I'm willing to pay more than he's offered you. Chắc không? Chắc không? Đi đã chắc không? I sense we're close, very close. I sense we're close, very close. I sense we're close, very close. Fine. Rồi. Settled. Có gần 1000. Được. I can help. Mạnh At least try. Ôi nhiều hơn thằng kia thật. Nhiều hơn. No idea how much that means to me. My vineyard lies due west.
Ôi chỗ đẹp ấy, có mấy cái cối xay gió đẹp thật. I must make certain Liam does not pull some stunt while my back is turned. Gotcha. Farewell. None of which are suitable to show Curious myself. land, this. Each time I come here, I shout, I tell a tale. Most of Stop the locals believe in things right. For instance, giants, which the night they called Faster. Oh. Saberlands! What's your stones? Nothing to see here. Move along. Má ngoài này thoáng không anh em? Mênh mông biển cả luôn. Sao mày đánh ngựa của tao? Again. Should destroy the area if I want to get rid of them for good. Xả thế. 300 mẹ vợ. Cái này gọi là gì ba anh em? Dặm hay là bước chân? Ngày xưa thì người ta đã tính dặm chưa? Thời Trung Cổ người ta tính dặm chưa? Hay là chúng ta cứ gọi là bước chân? Kéo bước chân thật nhỉ? Đi đúng 300 bước là đến đấy, kiểu đấy. Rết à? Mỗi một con thế mà dân làng thì tệ. Dân làng đéo làm được cái gì à? Có mỗi cái con cây ăn thịt người cũng sợ. Mỗi một con sử dụng 2-3 con. 2-3 con chả sao. Ngồi thiền mở mắt ra mẹ đéo hiểu người dân ở đâu đến. That's it, Roach. Ủa trên kia có cái tòa gì ấy? Ở trên kia có cái tòa gì ấy đẹp ấy? Những cái chòi ấy nhỉ? Đây rồi. À. Ôi xa thế.
I stock the larder of the Duchessa herself. Tìm nơi cất giấu trong đống phân. Ồ á. Tìm trong nhà Thanh Nguyễn anh ạ. Không, phòng Thanh Nguyễn. Rossi, you're all right. You wear my ring. Trong đống phân à? Đống phân nó nằm đâu nhỉ? Rossi, that's my thing. My joints are aching. Đống phân nó nằm chỗ nào? A man who dare not down some red is a man whose wives like to thump his head. Rossi, you're all right. You wear my ring when you hold me tight. Rossi, that's my thing. Calm down or you'll taste the back of my hand. Ôi, Đồng Vân chỗ nào? Xếp để quả QR không nhìn thấy map. Mày nhìn vào cái màn hình mới biết ở đâu mà. Mày nhìn vào map nữa. Liên minh huyền thoại à? Rồi check minimap làm gì? Hay là nó nằm ở cái chuồng ngựa này? Không phải. Đây chờ có chó ỉa. What the devil are you doing? Rossi, you're all right. You wear my Bật ring Eagle Vision when you lên. hold me tight. Tôi đang dùng Rossi, Witcher that's Sen luôn my anh em thing. chứ không phải Eagle Vision. Có khi phải ngồi thiền buổi tối mới thấy mẹ. Cay thế chứ. Lên cấp rồi này. Mẹ phòng Thanh Nguyễn khó tìm hết chẳng. Mẹ nó chỗ nào ta? Giờ đi chó. Giờ đi chó. Xem có đống phân không. Vãi lì địt bạo. Đéo thì gì luôn các bạn. Để cái này xác định chơi buổi tối là chỉ để mẹ Witcher Sense thôi chứ còn. À đây rồi. Ui trong đống cứt có tiền với cả cái nhẫn á. Đỉnh vãi. Coin doesn't sting. Thì là ok. Công nhận. Khi mà đã thiếu tiền thì chả có cái gì sting cả. Cứt cũng lao vào luôn. Xa thế. Alo. Xa quá vậy trời. Chu cho te cà phê. Xem stream game phải nhìn map để thấy ông streamer mù. Ok á. Nó có hiện gì trên minimap đâu. Không hiện cái kính lúp đâu anh em ạ. Tôi để hết cả phần gợi ý trong cái phần accessibility mà. Nó hiện cái kính lúp và tôi thấy ngay trên minimap nhưng mà chẳng thấy đâu cả. Thế mới buồn. Ai à? Ui! Hốc mò! Áo ui! Ủa má cái gì đây? Sao sâu vậy?
tố này. Sắp chết đến nơi rồi. Mốt gì nhìn kiếm chém đẹp thế anh ạ? Đâu? Kiếm nó là kiếm theo hiệu ứng mà em. Anh cường hóa lên đấy chứ. Chứ anh tắt cái mốt kiếm từ lâu rồi. Cả tuần rồi. Dùng stock em ạ, dùng chay vanilla. Đẹp trai liền. Khá đủ ăn phương. My hand shakes so bad, I cannot hold my tools. Sao? Run quá à? Tay run quá không thể cầm được mấy cái cuốc xẻng để làm việc. Khổ thân các người dân. Still to bust your bum. Vào đấy chỉ vào game này chỉ thấy thương người dân thôi, lúc nào cũng trong sự tình trạng sợ hãi, nhất là khi mình dùng phép, dùng những cái phép rất là vớ vẩn như là quen cũng sợ. Ở trên Nessus nó có một cái mode dùng quen thì người dân sẽ không sợ các bạn. Bởi vì tôi thấy quá sàm chó. Đau quá các bạn. Trong đâu ba thằng người dân này. Ui, đừng im luôn ạ. Lại không? Lại không? Lại không? Tôi đéo cướp các bạn thì thôi, các bạn cướp tôi. Đây rồi. À, lại mấy thằng cướp tiếp đi. Mẹ chúng mày. Never fight a witcher. Ồ, cái gì á? Tôi đây. Sao? I owe you my life, unknown knight. How are you dubbed? Dubbed Geralt. My name is Jeff. Geralt of Rivia. My thanks, Sir Geralt. The scallywags thought to demolish our herb garden, you see. I thought, I shall take a hammer, scare the rabble off, but to my great chagrin, there were too many and I failed. There's no use crying over spilt wine. Come with me to Vermentino. I'll patch up your armor or pound the anvil to fulfill some other need you might have. Ôi, đéo cần đâu. Tôi có giáp xịn lắm rồi. Go ahead. I'll stop by when I'm in the area. Trong này có gì không? Ôi, băng giá như đẹp không anh em? Băng giá. Băng giá. Mẹ vẫn cái chỗ này à? Bộ giáp nhìn đẹp và gọn. Đẹp mà. Quen master rồi người anh em. Mẹ, khổ công mẹ, cày bừa mẹ, mới chế tác. Go. Kiệt tác nghệ thuật đúng không? Nhảy đi. Không sợ. Mẹ cuối game rồi có sợ. Xin mày ngựa. Đấy, mẹ lúc nãy có anh em nào bảo là mẹ chơi hết of Stone rồi không cũng lấy ngựa đen à. Bởi vì tôi vẫn còn tình cảm với Roach các bạn.
không tôi cho nó cút mẹ. Anh em mà bảo là tôi cho nó cút rồi. Ngựa gì nhát như cánh. Mua mẹ con Arabian của mẹ Red Dead hiểu không? Mà nữa. Ôi, ôi, ôi. Ôi. Ai ơi. Ai ơi. Ai ơi. Ai ơi. Má đâu rồi? Ui. Các bạn ơi. Các bạn ơi. Các bạn ơi. À! Tell me what you got. Au! Mày chết đi. Rồi nha. Khủng khiếp. Looks like an Arcaspore killed him. Ồ, lại kho báu tiếp. A letter plus what I found earlier. In a place like this, he's causing a lot of interesting. Xa thế. Need to find the spot the letter mentions. Bet I'll find something mighty interesting behind whatever door this key opens. Em xin anh mẹ. Nó nằm trong nhiệm vụ này à? Còn ở đâu mà xa thế? Alo. Alo sao xa thế? Đi. Trời đất. Đéo gì đây? Xa vậy cứt ạ. Curious land, this Tucson. True. Each time I come here, I shan't dive into the fairy tale. Most amusingly, the locals believe all that's right. For instance, the giant, which the knight they call Guillaume slew, they claim it was cursed. Guillaume will do anything to impress a woman. Here, all seek to make an impression through what they do. It can be interesting at times. I would not at all mind if a knight were to slay a giant for me. Mẹ cố gắng làm nốt cái này nha anh em nhé. Xa thế. Phải ngủ sớm mai còn đi. Mai dậy muộn thì họ hàng trách tôi.
liquor. Not much. Camp's abandoned, but a lot of this damage is recent. Guess I arrived just a little too late. Should look around still. Ấy, còn dưới hầm nữa à? À đây rồi. Ôi, ôi, gì đấy? Đéo gì này? Cảm ơn nhiều. Làm thế nào để xuống? Thế mà nhảy xuống à? Chết đấy. Ảo. Thế thôi à? Để quét thằng tóc vàng ngày mai chơi được, quét đấy khá là cảm xúc phải hơi lâu. Ok ok. I'd ventured north in search of herbs for a new flavored wine. Ui mày xinh ấy. When suddenly Calm down. It's over. the bandit kidnapped me in hopes of collecting a ransom, I'm sure. But with Master Liam's troubles, he never could have paid them. Ah, but I'm free and safe, thanks to you. Should you need any herbs, I've a hearty stock at the Coronata. Nghe thương nhỉ, nghe đáng thương vậy. Ôi, lúc khác đi. Need to look around here some more, but I'll be sure to stop by if I'm ever in the area. I shall be waiting. Ôi giời ơi. Địt con mẹ, còn cái quét này nữa. Khốn nạn thật sự. Ôi cái chỗ chó đá gà sỏi này. Move it. Phải cái chỗ này tôi cứu cái thằng kêu nhỉ, không phải. Khóa rồi. Ở dưới này có cái cửa này. Đó, lộc su tiết nhá. Dạo này mày on muộn quá, anh mày làm mình muộn. How long you gonna make me wait? Mệt mỏi vãi lìn. Spore saplings? Makes it degenerate to cultivate something like this. Proves Count Crespi's behind the sabotage at both vineyards. Matilda and Liam.
Về thôi. 32.000 chắc là số tiền lớn nhất từ trước đến giờ kiếm được ấy. Từ hồi mới chơi lại đến giờ. Come now, madame, monsieur. We shall never get anywhere in this manner. I care about one... Master Witcher, have you any news? One and the same man caused Coronata's and Vermentino's problems. Got proof. A certain Count Crespi. He's at the root of it all. What, Crespi? Belgard's erstwhile owner? Why, that's impossible. Got it all here, in writing. He did indeed have motive. He knew well his own vineyard could not survive if Vermentino and Coronata were to join forces. Probably why he incited the feud. Pulled it off, too, mostly. Just failed to bring his plan to completion when the beast got him. Incredible. You mean to say it wasn't Liam? And I was certain my troubles were Matilda's doing. In light of new evidence, the most just resolution would be for both injured parties to share oversight of Belgard. Wait, just a minute. Do you mean to suggest we're to cooperate? It's the optimal solution, yes. In terms of the health of the enterprise as well. I can't believe I'm saying this, but I do believe he's right. Perhaps it is time to bury the hatchet. 3 vineyards are more than one. There's much to be gained. So be it. That's not all. The troubles at your vineyards? Solved them. You can go back to operating normally now. Splendid news. I'm relieved to see you hired a professional, especially one whose aid might still prove invaluable. But let's not get ahead of ourselves. Follow me. It's high time you saw Belgard. Witcher, come with us, please. Something tells me we'll have tasks for you yet. All right, let's go. Trận chiến diệu. My desire for Belgard to pass into capable hands was no idle whim, for the vineyard's fallen upon hard times since its previous owner's demise. I've been told of workers dying on their rounds, monsters prowling about. Before anyone can call this home, they will have to deal with these inconveniences. That is the minister's wish. More work for me, I guess. If you're willing, we'll gladly accept your help. Vẫn I còn can cơ. help, sure, but I won't work for free. Ui, tiền lần này nhiều vãi. Too much. Definitely too much. A bit less? Is that out of the question? Fine. We have a deal. More or less already agreed, I guess. That's a weight off my chest, I must say. Your reward shall be fair, I promise. I'll get to work. Mẹ. Vẫn giải quyết các vấn đề của vườn nho. Sợ thế. Nhưng mà được cái nhiều tiền vãi, mẹ làm cái nhiệm vụ đúng lắm tiền luôn. Đáng sợ thật. Mẹ chạy KPI vãi chưởng.
Lạnh cắt da. Kết thúc được hôm nay tổng kết xem nào. Tổng kết là hôm nay làm xong hết tất cả nhiệm vụ quen. Mở được không? Mở được cái ad băng là tôi làm từ trong ban ngày rồi. Nhưng mà đấy tổng lại là ngày hôm nay là như thế. Nói chung là cố gắng làm hết các cái side quest, các cái loanh quanh ngày mai. Sau đấy là nếu mà xong hết rồi thì chúng ta đâm đầu thẳng một phát vào cái ấy luôn, cái nhiệm vụ chính để nghỉ. Thế thôi. Rồi chắc là đây, nãy nói với anh em từ đầu rồi nhá. Mai tôi phải đi ăn cưới sớm 6:30, bắt đầu phải ra xe để đi xuống tận Mê Linh Vĩnh Phúc để ăn cưới anh họ tôi, nên là cũng không thể trốn được. Thì có gì mà xin phép anh em hôm nay off stream sớm. Thực ra thì cũng theo như bình thường cũng 3 tiếng rưỡi, chơi thêm từ tầm 25-30 phút nữa là tôi cũng nghỉ rồi. Đấy, nói là nghỉ sớm thôi nghe cho nó sang. Có gì mai gặp lại các bạn tầm vẫn là tầm 8 giờ kém, 8 giờ đúng nhá. Bởi vì là tôi đi trưa mai tôi về rồi, 6:30 đi, chắc là tầm 12:30 1 giờ là bắt đầu ở đấy về, thì chắc là tầm 2 giờ về đến nhà. Đấy, xong làm đánh giấc ngủ, chiều dậy loanh quanh up phim cho khách các kiểu, rồi xong tối gặp lại anh em. Cảm ơn anh em nay vào xem livestream ủng hộ nha. Có gì gặp lại các bạn tối mai. Chúc anh em buổi tối vẻ hết này. Have a nice guys, bye bye anh em. Ngủ đi. Yeah. Không, thực ra giờ này cũng chưa buồn ngủ đúng không? Tôi phải đi ngủ nhưng còn anh em mẹ vẫn thức được. Rồi bye anh em nhé. mai cố gắng 1-2 hôm nữa xong game. Sau đấy là loanh quanh stream lung tung vào Tết thì chơi game Tết xong rồi hát karaoke, nhận lì xì. Ok anh em nhá.